Okay, welcome back, everybody. It's good to see you all. Tất cả các bạn đã quay trở lại. It's been a couple of weeks. I know it's morning for you. It is 6 p.m. where I am. Ở đây thì tôi đã 6 giờ tối by rồi. the time we finish tonight, I'll probably be a little tired. Và có thể là khi chúng ta kết thúc từ 4 tiếng. But I'm happy to be back and to see you all again. Gặp lại tất cả các bạn ở I'm glad you all returned. Và tôi rất mừng là tất cả các bạn đều quay trở lại, đều học tiếp. So I received the feedback or the knowledge checks for most of you, and I will be going over those over this next week. I haven't had time to really do that yet, but I do have them, and I will give you some feedback, and we'll get you certified very soon. Chấm điểm đấy để cho các bạn có kết quả rất là sớm. So today we're going to add to your skill set. I'm hoping you've had enough time to digest what you learned about DISC, because we're going to add the next layer today. Và DISC, và hôm nay thì chúng ta sẽ thêm các cái kiến thức mới nữa. So we're going to dive into motivators. Và chúng ta sẽ cùng nhau bơi vào 7 loại động lực đấy. We're going to look at understanding what moves us. So where DISC tells us how we behave and what our emotions are, motivators tell us why we do what we do. So that's the next layer of the onion that we are unpeeling. Đấy là một cái lớp vỏ hành thứ hai nằm sâu ở dưới mà chúng ta bóc ra. Okay. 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 And I think, Anne, are my pictures covering up your screen here? Yes. No, okay. No. We already moved you down there. So. Oh, you moved me out of the way, so I'm good? Okay. Yeah. Okay, good. All right. So, last time we got together, we talked about behavior. That's how we act. Okay. And that's determined by our emotion, which is how we feel. Motivators then are the reasons that drive us to want to act. So here's what motivators tell us. This is the information that we learn when we look at our motivators. Nói cho chúng ta biết, đây là những thông tin chúng ta sẽ nhìn vào khi mà nghiên cứu động lực. They filter and guide decisions specifically towards results that reflect them. Chất lọc và hướng dẫn các quyết định cụ thể để hướng tới kết quả, mà cái kết quả nó phản ánh đúng cái loại động lực đấy. They also combine uniquely for each person to influence individual priorities and decision making. Kết hợp độc đáo giữa các loại động lực đó và cái sự kết hợp đấy nó sẽ ảnh hưởng đến quá trình ra quyết định cũng như là tính ưu tiên của mỗi con người. So it's important to remember that we don't want to look at our motivators just individually. They all combine uniquely to impact each other. Mà tất cả các động lực ấy nó sẽ kết hợp với nhau và nó ảnh hưởng lẫn nhau. Motivators also help people to better understand their unique value or belief system. Độc đáo của họ hoặc là cái hệ thống niềm tin của chính họ. So think of it as learning what you're most drawn to and where your passions lie. Cái điều gì nó thu hút chúng ta That's what your motivators đam mê are. của chúng ta là gì? Thì chúng ta sẽ hiểu đấy là những cái động lực của chúng ta. Okay. So when we look at motivators, we're going to look at both the importance and the impact that each has on our decisions. Và thứ hai chính là cái tầm ảnh hưởng của từng loại động lực đó lên quyết định của chúng ta như thế nào. So when we talk about the importance,
Cho nên we're khi mà looking chúng ta at nói two về things. tầm quan trọng thì chúng ta sẽ nhìn vào hai thứ. We're looking at if you value it. Chúng ta sẽ nhìn vào xem là mình hay là tôi đấy có coi trọng cái giá trị đó hay không. Okay, so whether we're looking at whether or not that value is important to you. Xem là cái động lực đó hay cái giá trị đó nó có quan trọng với chính mình hay không. We're also looking at how you value it. Nhìn vào cái mức độ hay là cái cách thức mà chúng ta tôn trọng nó hay là chúng ta đánh giá cao nó ở mức nào. So the importance is determined by the high and the low scores. Cái tầm quan trọng này thì nó được xác định bởi cái điểm động lực, bởi điểm So cao hay là điểm thấp. if it's a high score, nếu như then điểm it's là important cao to us. thì điều đó là rất quan trọng với chúng ta. If it's a low score, it's not important to thấp, us. thì cái động lực đó là không quan trọng với chúng ta. If it's somewhere in the middle, we Còn could nếu go như either đâu way. đó ở giữa thì chúng ta sẽ có thể hoặc thế này hoặc thế kia. And we'll look at some examples. Và chúng ta sẽ nhìn vào một số các cái ví dụ. The second thing we look at with motivators is the impact or how it influences our decisions. Ảnh hưởng, tức là cái động lực đó sẽ ảnh hưởng như thế nào tới quyết định và hành động của mình. So whether or not it is a high or a low score, điểm là thấp hay là cao ấy, it still may have an impact on our decisions and actions. Ảnh hưởng tới cái sự quyết định và cái hành động của chúng ta. Now the impact is determined by the distance from the norm, or what we call the ranking. Điểm chuẩn tới cái điểm thực tế, hay là chúng ta gọi đấy là cái thứ tự xếp hạng của loại động lực đấy. Okay, so let's look at each of the motivators in detail, and then we're going to practice to make sure we have a clear understanding of each one. Xem là chúng ta đã hiểu rõ về từng loại động lực đó hay chưa. So the aesthetic value or motivator is a drive for balance, harmony, and form. Động lực thẩm mỹ là nỗ lực để tạo ra sự cân bằng, sự hài hòa và chú trọng hình thức. The economic value is a drive for a return on investment. Thì đó là nỗ lực để đạt được cái kết quả thực tế hoặc là hiệu quả đầu tư, hiệu suất đầu tư. I'm actually going to back up to aesthetic for a moment. Sorry about that. So think of the aesthetic as form versus function. Thì chúng ta sẽ nhìn and we'll look at examples. Là hình mẫu và so với cả chức năng. But if you are high aesthetic, là nếu như value chúng ta có cái giá trị thẩm mỹ cao, the beauty, how it looks. Tôi coi trọng cái thẩm mỹ của nó. If you're low aesthetic, you're more about the function. Don't necessarily care how it looks. Lắm về cái việc là trông nó như thế nào. You're more interested in how it functions. Vào cái việc rằng là cái chức năng hoạt động của cái điều đó là ra sao, chứ không phải là hình thức. So back to economic, that is the drive for a return on investment. Thì nó sẽ là hướng tới cái việc là kết quả thực tế. So if you're high economic, nếu chúng ta có động lực kinh tế cao, you want to get out of it what you put into it. Chúng ta muốn là phải thu được về nhiều nhất so với những cái gì chúng ta đã đầu tư vào đấy. If you're low economic, it's just the opposite. You don't necessarily need that return on investment. Cái phần kết quả chúng ta đầu tư vào lắm. Now, most people assume that economic is always about money. Thì cứ tưởng rằng là cái economic chỉ liên quan đến tiền. It can be, but it's not always. Nó có thể liên quan đến tiền nhưng không phải lúc nào cũng là tiền. It can be your time, your resources, or your money. Hoặc là tiền. So think of it as whatever your currency is, xem là cái tiền whether or not that is time, money, or resources. Again, if you're high, you want to get out of it what you put into it. Return on investment. Thì tức là chúng ta muốn thu được nhiều nhất cái thước đo đấy của mình.
If you're low, you don't necessarily care Nếu about như that. mà động lực kinh tế của chúng ta thấp thì thực sự chúng ta không quan tâm đến điều đó lắm. Individualistic. That is the drive to stand out Động lực cá as nhân là cái nỗ lực để and trở unique. thành một người độc lập hay là một cái người mà nổi bật, độc đáo. A good way to think of this is, one example we have is that you want to be a red penny Chúng ta muốn in là a một cái đồng jar xu full of trong một cái pennies. gọi là một Now, cái that's American. I don't really know what cái đồng xu nổi bật đấy, đấy là Vietnamese cái coins look like, but mà nói theo kiểu Mỹ. in American money, a penny is sort of a copper color. Thì nếu như cái đồng tiền mà có một cái màu khác, cái màu đỏ hay là màu khác với cả đồng tiền khác thì nó là nổi bật. So if you're high individualistic, that means you want to be the red penny thì nghĩa là chúng ta muốn standing out in a jar full of copper colored pennies. Ví dụ như là cái đồng xu mà nó chuyển sang màu đỏ ở trong cái lọ mà nó toàn các đồng xu màu vàng. If you're low individualistic, như cái động lực cá nhân của chúng ta thấp, you'd rather be autonomous. Thì chúng ta sẽ thà là một cái người gọi là tự chủ, độc lập thôi, không nổi bật. And keep in mind with each of these, if you're right in the middle, right in the average, là nếu như cái kết quả go either direction. Trong cái ngưỡng trung bình ấy, thì tức là lúc chúng ta có thể thế này và lúc chúng ta có thể thế kia. Power. That is a drive to be in control or have influence. So if you are high power, that means that you value being in control and having influence. Now, sometimes the drive to have influence is over people. Và cái sự kiểm soát này thì nó có thể là kiểm soát con người. Sometimes it's a drive to be in control of the situation. Nó cũng là cái nhu cầu về việc kiểm soát tình huống chứ không cứ là con người. If you're low power, that simply means you don't have the desire to be in control or have influence. Gì đấy hay là tạo ra tầm ảnh hưởng nào đó. Altruistic. Tiếp theo là đến động lực vị tha. This is the drive to help others, and the key here is that it would be at the expense of self. Chìa khóa ở đây tức là gì? Bằng chính. So the higher your altruism, the more you want to do for other people, but at the expense of self. And that's the key. Và đấy mới là cái bí So it's not just doing for others. Chứ không phải là chỉ có là giúp đỡ hay làm cho người khác không, mà phải là làm nhưng mà với một cách nhiệt tình hay là với cái chi phí của mình. Low altruistic is the opposite, of course. Còn cái người động lực vị tha thấp thì tất nhiên nó là đối nghịch lại. Now, people make the assumption that if you're low altruistic, that you don't like people. Nếu như mà bạn có động lực vị tha thấp thì thường bạn không thích not true. Nhưng không phải là như vậy, điều đấy không đúng. It simply means that while you will certainly help people, you will also want to make sure that they are doing for themselves as well. You look at it as more of a partnership that you'll come alongside and help them as they are helping themselves, but you're not going to totally do it for them at the expense of yourself. Với cái chi phí của mình hay là với công sức của mình. Okay. Regulatory. This is the drive to establish order, routine, and structure. Thiết lập trật tự, thiết lập các cái thủ tục và cấu trúc, cơ cấu. When you are high regulatory, you're more black and white. This is the way to do things. There's a right way to do things. Đây là cách đúng để làm cái việc này là như thế này. Low regulatory means that you tend to see a lot of different ways to accomplish something. You like flexibility in terms of rules. Not black and white rules, but flexibility and the ability
to be creative cái khả when năng problem mà để trở solving. nên sáng tạo trong cái việc giải quyết vấn đề. Low regulatory people do not Những like to người be có động bound lực quy tắc by thấp ấy, rules. hoàn toàn không muốn bị bao trùm bởi các cái quy tắc ở xung quanh mình. Now, well, I'll add a comment later. Let's go to theoretical. Vâng, bây giờ tôi sẽ đi sang cái động lực thứ 7. So theoretical is a drive for knowledge, Thì cái động lực learning, lý thuyết là and cái nỗ lực để understanding. học hỏi kiến thức này, rồi nỗ lực để học tập và để hiểu biết. If you're high theoretical, Nếu như mà bạn có cái động lực lý thuyết really cao, high theoretical, rất we cao ấy, call that having an thì itchy brain. chúng tôi dùng hình ảnh là giống như có một cái não rất là ngứa ngáy. You tend to want to know things Bạn just luôn for luôn the phải sake tìm of hiểu, knowing biết them. mọi thứ và chỉ để biết thôi, luôn luôn phải tìm cách để biết The mọi thứ. higher that score, the Và more cái điểm you nó càng tend to cao know thì a bạn lot càng about gọi everything. là muốn phải biết rất nhiều thứ về mọi biết rất nhiều về mọi thứ. High theoretical people like Người có động knowing lực things cao ấy, thì just thích for the biết, sake of knowing. gọi là biết là chỉ để mà biết mà thôi. Thế những người đấy chỉ cần biết để mà biết. These would be people who would be great on quiz shows. Và những cái đấy là những người mà có điểm rất cao ở trong các cái cuộc thi giải đố ấy. They start studying for exams weeks before the exam. Và thậm chí là họ có thể học luyện thi cả tuần trước kỳ thi. Low theoretical Và những cái người mà are more situational learners. Now, a lot of times people assume that if you're low theoretical, you don't care about having knowledge. You don't like learning. That's not true. Không phải là họ không thích học và không thích kiến thức, không phải như vậy. Nhưng cái is that when you're low theoretical, khi mà bạn có cái động lực lý thuyết thấp, you value the resource. You're a situational learner, coi trọng hơn về meaning nguồn lực. you will learn what you need to know for right now. Quyết định rằng là bạn sẽ cần học cái gì cho cái thời điểm hiện tại. These people will likely study for an exam the night before the exam. Nếu mà ôn thi là sẽ chỉ ôn thi cái đêm trước kỳ thi thôi. And they might ask the same question over and over a period of time. Cứ hỏi đi hỏi lại trong một cái khoảng thời gian nhất định. Because when they ask it the first time, they got the answer they needed for that moment. Họ có cái câu trả lời cho cái thời điểm đấy, cho cái thời and then they let it go. Nhưng sau đấy thì họ quên luôn, họ lại cho đi luôn. So they might have to ask again later. Cho nên là họ có thể sau này họ lại But hỏi they lại. know that they have a resource. Nhưng mà họ biết, bởi vì họ biết rằng là họ đã có cái nguồn lực sẵn ở đấy rồi. Now, this does not mean that this person does not care about knowledge. Không có nghĩa rằng là người này không quan tâm tới kiến thức. So for example, I know people who are low theoretical, but they have multiple degrees. Nhưng mà họ lại có rất nhiều bằng cấp khác nhau. The difference is that what they studied is something they really have a passion for and they care about it. And so it means something to them. Và cái nội dung học đấy có so they put the time in order to understand that. Kỹ lưỡng để hiểu về cái điều đó mà thôi. Okay. Okay, before we move on, that's a lot of information. Trước khi mà chúng ta tiếp tục bởi vì có rất nhiều thông tin. Are there any questions about any of the motivators so far? Đến thời điểm này, các bạn có câu hỏi gì về 7 loại động lực này hay không? Đã có ai có câu hỏi gì chưa ạ? Vâng, xin mời chị. Thì ở đây người ta nói là cái cách mà họ giúp đỡ người khác. Vậy thì nó ngoài cái chuyện là giúp đỡ ra thì nó còn có cái ý nghĩa là tha thứ cho người khác và Yeah. Leanne question, you hear me well? Yes. Hello? Yes, I can hear you. Yeah, Leanne question is relating to the altruism motivators. She asked whether this motivator is not only linked to the willing to help people, but does it link to
capability to forgive to people, or also forgive for themselves also? Did you say forgiveness? Yeah, it's about forgiveness. Yeah, yes, certainly. Absolutely. Many of these motivators are linked to that. It's not only altruism. Not only altruism, no. We're going to talk about combinations of motivators that either support one another or cause tension or conflict. Có những cái động lực nó lại mâu thuẫn với nhau, và từ cái đó thì chúng ta sẽ nói về cái sự tha thứ, forgiveness. Okay, but for forgiveness, that's more of a Nhưng mà để nói về cái tính tha thứ in behavior. Thì nó có thể là cái sự however, về hành vi ứng xử chẳng hạn. If you are high altruistic mà bạn có cái động lực and you are low economic at the same bạn lại time, có động lực kinh tế which thấp, means you don't necessarily need to nghĩa là gì? Tức get là bạn things không out nhất of thiết what cần you put phải into them, thu you'll được give cái freely. hiệu kết quả gì thì khi mà bạn đưa ra, các bạn hoàn toàn đưa ra một cách miễn phí. It could be likely that a person with Nó sẽ có thể rằng là với cái người mà có cái sự kết hợp hai loại động lực như has vậy an easier time of forgiving. sẽ có một cái thời But gian it dễ dàng để tha thứ doesn't hơn. mean Nhưng điều that đó if cũng you không don't have that nghĩa rằng là combination, nếu như bạn không có cái sự that kết you hợp đó can't forgive. thì bạn không thể tha thứ, không hẳn là như vậy. Okay, next question. Okay. Yeah. Kaka question is about the economic motivators. Okay. And how can you debrief again about the person have low economic motivators? Is there any characteristic or? Yes. So what we're going to do next is we're going to go through each motivator in detail, and you're going to do an activity, and I think that that's going to really help with understanding. Để trả lời cái câu hỏi của Kaka thì chúng ta sẽ đi tiếp luôn, bởi vì bây giờ chúng ta sẽ đi vào chi tiết từng loại động lực hơn với từng các cái ví dụ chi tiết, và chúng ta sẽ có bài tập thực hành nữa. Thì thông qua đó chúng ta sẽ hiểu kỹ về cái động lực, từng loại động lực là như thế nào. Okay. Okay, great. So let's take these one by one. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đi từng loại động lực. Aesthetic. Đầu tiên là động lực high for aesthetic is eccentric. Cao. The low is grounded. Động lực thẩm mỹ đó là sự kỳ dị, và cái thấp nhất thì đó sẽ là cái làm gì cũng cần cái căn cứ. And remember, this is the main motivation here is a strong desire chính là cái khát khao mạnh mẽ to achieve equilibrium between the world around us and ourselves within, while creating a sustainable work-life balance between those two. Sự cân bằng bền vững giữa công việc và cuộc sống. Most aesthetic people, high aesthetic, are creative. They're alternative. Họ luôn luôn có giải pháp thay thế. They're imaginative. They're artsy. Họ có cái tính mystical and expressive. Thì họ có gọi là tính huyền bí một chút và họ thích biểu cảm. They might redefine and resist real world approaches họ to có thể current problems and challenges. Có một cái khả năng là thiết lập lại hay là kháng cự lại cái vấn đề xung quanh ấy. So some key things to think about here is that really high aesthetic people tend to be alternative. Thì bao giờ họ cũng rất là luôn tìm kiếm giải pháp thay thế. The high again is eccentric. Và the low is grounded, and you can see the progression from high to low. Và cái điểm các cái từ mô tả ở đây nó sẽ mô tả dần cái mức độ từ cao nhất cho đến thấp nhất. Okay, so let's practice. Và chúng ta sẽ thử thực hành. So, Anne, how many tables of people do you have there?
How many? Ở đây chúng ta có bao nhiêu bàn nhỉ? 1, 2, 3, 4. How many people do you have? Tổng số người của mình ở đây trong khán phòng này mà để có thể tham gia bài tập thực hành này là bao nhiêu? Here's what I would like to do. I would like to have 10 or 11. Yeah. Okay, I would like to have 4 groups. So however they would like to configure where they have 4 groups. Ngồi lại chia thành 4 nhóm ạ. Chúng ta ngồi với nhau và chia thành 4 nhóm để thực hành. Ngồi dồn lại luôn. Okay, so here's what we're going to do. Và bây giờ chúng ta sẽ thực hành. Based only on what you see in this picture, I would like for you to find thì tôi muốn các bạn hãy as many ways as you can to how do I say this? How do I know, just based only on the picture, that this person is high aesthetic? So the way this is going to work is come up with a list of as many things you see in this photo that tell you that this person is high aesthetic. And then we're going to go around the room and each group is going to share one thing. And you cannot say the same thing as another group. Và sau đấy thì mỗi một nhóm mỗi một nhóm lại nói một Which cái means từ. Everyone's going to want to go first. Ok. Và chúng ta sẽ mỗi một nhóm sẽ phải đọc lên cái từ mà mình mô tả từ cái người này. Và khi mà nhóm này nói xong một từ rồi thì nhóm kia phải nói tiếp từ tiếp theo mà không được lặp lại cái từ mà nhóm trước nói. Thế cho nên là nhóm nào xung phong nói trước thì sẽ có lợi hơn. Nhưng mà cứ mỗi một nhóm sẽ nói một từ thôi để mô tả là cái cách như thế nào để chúng ta nhận biết được rằng là người này là người có cái động lực thẩm mỹ rất cao. Okay, so let's give them about 2 minutes to come up with their list, and then we'll come back and go around the room. Chúng ta sẽ có 2 phút để mà liệt kê ra các cái từ hay là các cái đặc điểm mà chúng ta quan sát thấy ở người này, để thấy được cái sự độc đáo của sự tính thẩm mỹ cao của người này. Okay, what do you think, Anne? Are they ready? Các bạn nghĩ các bạn sẵn sàng chưa? Ok. Okay, first group, what do you see? Rồi, nhóm đầu tiên là chúng ta nhìn thấy cái gì? Và nhóm nào xung phong trước thì nhóm đấy sẽ được gọi là trước luôn. Chúng ta nói luôn là chúng ta nhìn thấy. Cứ nói đi, nhóm nào hô trước thì là nói gì? Nice tattoo. Tattoos, yes. Now, đúng rồi. Gì nữa? So exactly. So tattoos for sure. So here's a key about high aesthetic. Và ở đây là những cái gọi là chìa khóa Not chính. only are there tattoos, but what will be important to this person is that there is a story attached to each tattoo. Còn có cái việc gọi là cái câu chuyện, có từng câu chuyện gắn với cái hình tattoo đấy nữa. So being high aesthetic means
cái người mà có động lực thẩm mỹ cao ấy Self-expression. There's a thì có nghĩa desire rằng là họ for có một cái khao khát trong cái self-expression. việc phải tự bộc lộ bản So they thân, want tự what's biểu đạt bản thân. inside of them Nghĩa là gì? Họ muốn to rằng be những cái gì ở bên trong của reflected họ ấy, thì phải outwardly được thể hiện to ra the bên world ngoài, around them. phản ánh ra bên ngoài cho thế giới xung quanh họ. So very good with the tattoos. Okay. Another group. What's something Một else? cái nhóm tiếp theo chúng ta thấy gì? Nói đi, em cứ nói thôi để chị dịch thôi. He looked at his eye, and she see it's like the passion and also the mysterious thing when look at the eye. Oh, wow. Now that's a good one. That's very good. Cái điểm quan sát rất tốt đấy. Okay. Good. Yes, they are mystical. Tức là họ cũng rất là There's passion. huyền bí, rồi đam mê. Fierce. Đó, ta thể hiện qua đôi mắt. Yes. Okay. What else? Somebody Rồi, else. tiếp theo, mời nhóm tiếp theo đi ạ. Có sự hài hòa. Hài hòa gì? Về mối quan hệ và công việc. Cái không gian làm việc quan ấy thì có cái hình cô gái. She see the harmony between his work and also his life. That means there's a work-life balance here. That beside he had his work there, but he also she also see the photo of the girls on the wall. Okay, very good. Relationship, family relationship, or okay. beside work. Good. The other piece about the pictures is that he cares about how his space looks. Đó là anh ta rất quan tâm đến việc là cái góc làm việc của mình phải trông như thế nào ấy. If a person is low aesthetic, they might not have anything on the walls. They don't care what it looks like. You could give them the corner office in the basement, no windows, and they won't care. A high aesthetic person would not be able to handle that very well. Okay. Okay, something different. Vâng, tiếp theo ạ, một cái điều gì đấy khác biệt nữa, chúng ta quan sát thấy gì? Nhóm nào cũng được, nhóm nào thấy thì nói, không trùng với những cái khác nữa. Yeah, he saw many options. That means he draw different many photo, many picture on the table. Yes, so he is drawing. Yeah, he drawing and have many options. Yes, he is drawing, so he is an artsy person. He's artistic. Người này đang vẽ này. Yes. Đầu tiên tức là họ là một cái người có tính nghệ thuật vì anh vẽ, thì anh có khả năng hội họa. Đấy, rồi anh em. Very, very good. Okay. Did every group go already? Vâng, nhóm này chưa nói đúng không? This group say that he have a earring different earring. Earring, yes, that's called a gauge. It's called a gauge, and they come in different sizes. So what that does, gọi là nó có nhiều kích cỡ khác do they know what this kind of earring does, this gauge, Anne? No. Can you explain? So it stretches, hoa tai này thực ra là để giúp stretches the earlobe, and they come in different sizes. So you see in some cultures, they might have a big, if he takes that gauge out, there's going to be a hole that big in his earlobe. So he's stretching his earlobe. Very alternative. Tức là cái này là để kéo giãn cái tai mà, cho nên cái này nó rất là sáng tạo, và nó có thể cái loại này ở bên kia nó có nhiều kích cỡ khác nhau, và họ đeo với cái mục đích là để tạo ra các cái hình hài khác nhau ở cái dái tai này. Thậm chí là khi tháo cái này ra sẽ thấy một cái lỗ rất to ở cái dái tai đó. Raise your hand if you want one of those. Những ai có đeo cái này giơ tay. Okay. There's one more thing in here. Và còn một thứ nữa ở trong cái này, có ai quan sát được không? Còn một thứ nữa. His hair is grooming. Oh sure, yep, he's groomed here. But here's what it is right here. Vâng, các bạn nhìn thấy ở phía góc. It's the light bulb. So this is an LED light. He cares about the environment.
Tức là He's anh rất quan tâm đến alternative, môi trường nữa, tức là cái môi trường làm việc and he has này a phải passion for the environment. ta có một cái niềm đam mê với cả cái môi trường xung quanh nữa. Tức là bóng đèn LED là bóng đèn tiết kiệm điện đấy. Quan tâm đến môi trường. Okay? Okay, does that help explain the aesthetic value? Và cái bài tập thực hành này có giúp các bạn hiểu rõ hơn về cái động lực thẩm mỹ không? Yeah. Okay. Let's move on to economic, and hopefully this will answer those questions. Và chúng ta sẽ chuyển sang cái phần động lực kinh tế và hy vọng phần này sẽ trả lời được câu hỏi của Kaka. So, if you're high economic, và nếu this như is bạn known có as cái being động lực kinh tế self-mastered. cao ấy thì nó sẽ được biết là cái mức độ Another cao way nhất to đấy think là about cái điểm economic is competitiveness. một cái điểm nữa để nói đến cái động lực kinh tế đó chính là If tính you're cạnh tranh. really low economic, the lowest is that you're satisfied, meaning đấy là bạn tự you're hài lòng rồi. satisfied with what you have. Tức là bạn hài lòng với những gì bạn có. Okay. So competitiveness is a good descriptor of economic. Sẽ chính là một cái từ mô tả. If you're low, you tend to be more others focused. Bạn sẽ có một cái xu thế If là tập you're trung vào high, you tend to be more self-focused. Thì chúng ta sẽ tự tập trung vào bản thân Now, mình hơn. that does not mean Và tất nhiên cái điều này không có nghĩa rằng là chúng ta ích kỷ. That means that you pay attention to getting a return on the investment. Hay là you khi mà invest bạn in chú ý vào yourself. cái gì đấy thì bạn mong muốn là phải có cái hiệu quả dành thu về và chúng ta đầu tư vào chính bản thân mình. So you're looking for security, okay? So high economic means that you have a drive for security through self-interest, potentially economic gain, có lợi ích riêng của mình này, and to achieve real-world returns on personal and professional ventures. Ở trong những cái cuộc phiêu lưu cá nhân hay là trong các cái cuộc phiêu lưu mang tính chuyên môn hay trong công việc của mình, kể cả trong cuộc sống lẫn trong công việc thì chúng ta đều tính đến những cái thành quả đó. Okay. So notice down here the preferred approach of this attractor or motivator is both a personal and professional one with a focus on ultimate outcomes within each. Okay. Okay. Are you ready for the picture? Và các bạn đã sẵn sàng cho cái bức hình liên quan đến cái động lực này chưa? Okay. Hopefully you know this person. Hy vọng là bạn biết cái con người này. Okay, do they know this person, Anne? Và các bạn có biết người này không ạ? Yes. Yes, okay. So, back to your groups. I'm going to have you discuss, and again, if all you have to go on is the photo, and also what you know about her, how do you know that she is high economic? Làm thế nào để bạn biết được rằng là người này có cái động lực kinh tế cao? Go ahead and discuss in your groups, and then again, you'll each have to come up with something different than what other groups share. Mô tả xem là cái bức hình này nó có thể hiện được cái tính kinh tế cao hay không? Ở người này. Katie? Yes. You show another photo also, or just the photo of the lady? Just this one, yeah. I didn't add a second one because each motivator only just has. We just do one photo. So I was hoping they would all know who this one is. Do they not all know? Yeah, they know that person. Yeah. Okay, good. Okay, let me know when they are ready and we'll go around the room. Okay. Tại 2 mil đều còn là nữ.
Ok, mình bắt đầu chia sẻ được đúng không? Tức là mình cứ quan sát xong mình cứ nói thôi, mình nói cái understanding, cái hiểu của mình, quan sát được người này để cô ấy check luôn cho mình xem như thế là đúng hay chưa, hay như thế nào đấy, cái quan sát, cái đánh giá thôi. Yeah. They're ready for. They're ready. Okay. Now, Katie. Okay, so I chose this one because I had an American one on this PowerPoint, but I wasn't sure if they would know him. Can you put the American? Can you put the American too? Want to Let me observe see. the American way? Yeah, hold on. Let me see if I can find that one as cô sẽ tìm well. thêm một cái người hình ảnh của một cái người high economic của kiểu Mỹ nữa để mình quan sát. Okay, bear with me for a moment. Ở đây họ cũng muốn, tức là khi chọn hình, đúng rồi, tức là cô chọn cái cô muốn chọn hình cả của người Việt nữa, thì cô có chọn trong chân dung những cái entrepreneur thành công ấy, để cô ấy chọn ra những cái người tốt. Okay. So. Thì hôm trước là chị có nói là nên dùng 2 hình ảnh, một nam một nữ để cho nó rõ ràng, thì cô có đưa ra hình ông Phạm Nhật Vượng nữa. Đấy, nhưng việc nhiều khi không biết cái hình ảnh của Việt Nam thì nó có thể thể hiện ra. Okay, do you see this one? Yeah. Nó không ra được. Do they know him? Mọi người có biết cái người này không ạ? Đây là hình ảnh biểu tượng của quyền lực kinh tế cao của cái người của Mỹ đấy. Yeah, let them observe also this photo. Okay. Xong chúng ta thử quan sát, chúng ta nói lên cái gọi là cái nhận diện của chúng ta ở đây. Nếu như chúng ta đánh giá là người này có động lực kinh tế cao thì nó sẽ thể hiện ở cái gì? Yeah, first of all, they say that this person show the eyesight very focused. Yeah, and also show the power. Yes. Show the power through the eyes. Very intense. Rất là gọi là tập trung đấy. Gì nữa không ạ? Hey, what else? Yeah, that means he looked simple, but very with very much calculative in that. I mean, he's everything he needs to calculate or to think a lot before showing it or before doing it. Okay. What about how he's dressed? Thế còn về cách ăn mặc thì thế nào? Did anybody have that? Very professional. Rất chuyên nghiệp. Những người này thì ăn mặc rất là chuyên nghiệp. Now, what they might not know about this person is that he is on a show, a TV show called có một Shark cái điểm mà có Tank. thể các bạn chưa biết, tức là ông này đang xuất hiện ở trong cái chương trình Shark Tank, tức là trên cái show TV show là Shark Tank. And that's where entrepreneurs và đấy là cái nơi mà bring their products and they present them to five or six sharks in the hopes of getting one or more of them to invest in their product. So it's all about entrepreneurs. Vào cái dự án họ trình bày, cho nên là đây là một cái nội dung mà nó hoàn toàn phản ánh cái tính kinh tế ở trong đấy, tính kinh doanh ở trong đấy. So he's an entrepreneur and a very good businessman. Doanh nhân và là một cái người gọi là đầu tư rất là giỏi. Now he also happens to own the Dallas Mavericks basketball team. Ông này còn là ông chủ của đội bóng rổ Mỹ nhà nghề ấy, là Dallas basketball team. Okay, so now let me go back up here. So what about this picture? What do you see here? Quay lại bà này thì chúng ta sẽ that tells you that she is high economic. Yeah. They say that both person, the man, American man, and this lady have the same eyesight. I mean, the focus eye, hands very tense, and they wear simple things. Yep, very professional. Looks simple but very professional.
And she, as I understand it, is a very successful entrepreneur in Vietnam, correct? Và theo như tôi biết là bà này thì là một trong những cái doanh nhân cực kỳ thành công ở Việt Nam, đúng không? Yeah. Yes? Okay. Good. Does that help explain economic? Vậy thì cái này nó có giúp giải thích rõ hơn ý nghĩa của động lực kinh tế không? Mọi người có hiểu rõ hơn không? Hay mọi người có câu hỏi về phần này không? Ngoài cái yếu tố đó ra thì còn có những yếu tố Is there any other factor that help us to recognize about the high economic person besides the eyesight and the wearing the clothes? It's more about knowing what it is that they do in their background. That's why I chose this one, because I knew they would know about her specific accomplishments, biết rằng là cái người này đang làm gì, rồi cái her entrepreneurship. Thì để chúng ta biết được rằng là chúng ta đánh giá được rằng là cái động lực kinh tế của họ đến đâu. Bởi vì là chẳng hạn chúng ta biết đây là một người kinh doanh rất là thành công, rồi họ đầu tư những chỗ này chỗ kia chẳng hạn, tức là mình phải biết thêm các cái thông tin đấy nữa liên quan đến mảng kinh tế để có thể đánh giá được là người này có động lực kinh tế cao hay không. So remember also to think about being competitive. If they're high economic, they're competitive. Kitty, just give me 1 second. I listen to the explanation of the question also. Okay. Có nghĩa rằng là khi mình học motivator đó thì khi mình test người ta cộng với lại mình biết người ta đang làm gì thì mình biết người ta rồi. Nhưng làm thế nào để có thể mình nhận biết được luôn, giống như DIC gì đó, là mình có thể đọc vị người ta luôn. Cái motivator này mà khi mình test không có thể không người ta nên giờ thì hỏi là như vậy thì mình sẽ đọc qua cái gì ngoài từ Yeah, they have Katie. They have a question, or also it's like asking for sharing information about, because sometimes if the person did not do the test yet and we don't have their score yet, so how we can recognize that this person will have high economic score or high other motivator score? Yes. Like so because the ISC we have the observation before doing the test. Right. So you can only really guess Tức là thực sự chúng ta chỉ có thể based on your interactions and how you see a person cách chúng ta nhìn cái người interacting or how you see them showing up in the world. Hoặc là nhìn họ For example, hiện ra bên ngoài. Ví dụ, if you were to see with aesthetic a person with pink hair nhìn theo một cái and người tattoos, cao ấy, mà you would know that they're likely high aesthetic. And we always say likely. Nhận thấy rằng là họ dường như họ sẽ có cái động lực kinh tế, động lực thẩm mỹ cao. With economic, likely thôi, giống như là có động lực kinh tế, động lực thẩm mỹ cao. Thế còn với động lực kinh tế, with economic, you almost have to have a conversation with them. Thì chắc chắn là chúng ta phải có một and if they speak about competitiveness, getting ahead in the world, cạnh tranh này, hay là cái gọi là what they're going to get out of an investment, họ mong muốn gì khi mà họ đầu tư if ra, they talk about things like that, và nếu như you mà know they're high economic. Thì chúng ta sẽ biết rằng là động lực kinh tế của họ cao. And if they seem to have a competitive spirit. Tức là dường như để check xem họ có một cái tinh thần cạnh tranh, hay tính ganh đua, hay tính thi đua ở đây hay không. If they're low economic, they're not going to care about those things. Thì thực sự họ so they won't talk about getting ahead. Họ sẽ không nói về cái việc gọi là phải dẫn đầu hay là phải tiến lên như thế nào. One example might be if you play a game with someone. Ở đây tức là nếu như chúng ta chơi một cái trò chơi gì đấy với ai đó. If they're very intense and want to win, và cái người đó cực kỳ chances are they are very likely high economic. If they don't care, họ có thể có động lực, they're probably low economic. Nếu như mà họ không quan tâm đến cái cuộc thi đấy, but like DISC, you won't always know 100% unless you giống như see DISC thì
Chúng ta sẽ không thể biết được You chắc can chắn probably 100%. guess very well. Chúng ta có thể đoán rất tốt. And over time, you'll get better and better at Theo thời guessing. gian khi mà thực hành thì chúng ta sẽ giỏi đoán hơn. But it's harder to know the motivators Nhưng by mà- simply observing Nhưng mà cái việc than mà it chúng is ta for chỉ disc. cùng quan sát But you can get good at rất it. là khó hơn. Tức là với động lực thì sẽ khó hơn để đoán cái loại động lực gì nếu như chúng ta chỉ dùng quan sát không. Không giống như là DISC. Nhưng mà khi thực hành nhiều rồi thì chúng ta cũng sẽ giỏi hơn về việc đoán đấy. Does that help? Rồi, mọi người có thấy rõ hơn không? Yeah. Okay, good. Okay, so let's move on to the next one. Và chúng ta sẽ sang tiếp cái động lực thứ 3. Individualistic. Đó là động lực cá nhân. So, the person who is individualistic high thì những cái người mà có động lực cá nhân cao ấy thì they want what they want when they want it. Quyết đoán, tức là họ And they want to do things in their own way. Muốn có mọi thứ ở tại cái thời điểm họ muốn và họ muốn làm theo cách riêng của họ. Low economic is very secure. Cái And người they're mà more có động lực cá nhân thấp ấy thì họ supportive of the environment. và họ mang tính hỗ trợ cái môi trường của họ hơn. So this driver or motivator deals with the need to be seen as autonomous if you're high, unique, independent, and to stand apart from the crowd. High individualistic people tend to want to be seen as unique and special. Muốn là được nhìn nhận như là một cái người độc đáo, một người đặc biệt. Low individualistic means I don't need to be seen as special. In fact, if you're really low, you would prefer to be autonomous. Thậm chí là nếu như mà mình là một cái người mà gọi là có cái động lực này rất thấp thì mình còn muốn trở thành người vô danh, không ai biết đến mình là ai cả. Both, however, want to be a part of an overall team. The high just wants to stand out. The low would rather be autonomous and work behind the scenes. Nhưng mà cái người mà cao ấy thì tức là họ muốn được nổi bật, được nhìn thấy rõ. Còn cái người mà điểm thấp ấy thì họ cũng muốn tách biệt ra nhưng mà lại ở cái phía gọi là ẩn ở trong bóng tối không ai nhìn thấy. Okay, and notice this right here. So it's the drive to be socially independent and have opportunity for freedom of personal expression. So remember that high aesthetic is self-expression. High individualistic is expression just for the sake of expression. Thế còn cái người mà có động lực cá nhân cao ấy thì là cứ biểu đạt nhưng mà chỉ để biểu đạt mà thôi. So sometimes high individualistic people will do những cái người mà động lực cá nhân unordinary things just to stand out. Chỉ để mà nổi bật lên. Okay. Are you ready for the picture? Nổi bật chỉ để nổi bật thôi. Các bạn sẵn sàng để nhìn vào cái bức hình chưa? Not yet, not yet, not yet. Oh. Is that the high individual person can easy to get hurt or can easy lose their confidence? Did you say lose confidence? Is that what you said? Yeah, that means lack of self-confidence. Yeah, typically they have a lot of self-confidence. For the high individual. Yes. They tend to be very self-reliant. Có cái sự tự tin rất cao. Bởi vì họ có cái nhu cầu là phải được tự lực này, phải được độc lập. So they want to be self-reliant and independent. Again, they want what they want when they want it. They're unrestricted. Kind of a free spirit. Right? So they don't want to have to depend on others either. But it's also the drive to want to stand out as being unique and special. They have a situation that whether to want to check that whether a high
a high individual motivators, but when they receive some kind of negative feedback from people around them, and they become a lack of confidence. That means they become not confident in themselves anymore. They feel hurt. Ah, sure. So often what we express on the outside Thực ra chúng ta sẽ thấy là cái mà chúng does ta thể not hiện ra bên necessarily ngoài reflect what's going on the inside. không nhất thiết là thể phản ánh cái việc là đang diễn ra ở bên trong. So you could have a person who has a desire to want to stand out, and that does not necessarily mean that they're super confident. It doesn't mean either that that they lack confidence. It's not necessarily an indicator of either one. Tức là đấy không phải là một cái chỉ số để mà chúng ta khẳng định cái việc là họ có tự tin hay họ không tự tin. It's really more about wanting to be part of a group, but to stand out in that group as being unique and special. Nhưng mà họ lại gọi là họ có muốn là đứng đầu hay là nổi bật ở trong cái đám đông đấy hay không, họ trở thành đặc biệt ở trong cái đám đông đấy hay không thôi. Am I answering their question, Anne? Yeah, they want to check whether that means that because the high individual, they want to express themselves just for the sake of expressing themselves, so they don't care with what other people around telling about them or give them any feedback. Correct. Is that correct? That is correct. Đúng rồi đó, tức là nó theo kiểu như vậy, tức là đấy là cái nhu cầu của việc phải biểu đạt bản thân, cũng như là phải không phải chỉ biểu đạt không mà còn phải nổi bật ở trong cái đám đông đấy lên. Bởi vì cái tính cá nhân ở đây hay cái động lực cá nhân ở đây thì nó chỉ thể hiện cái việc rằng là cái người đấy có muốn gọi là đứng đầu ấy, giống như kiểu làm lãnh đạo đứng đầu hay là không, hay là lại chìm nghỉm ở dưới, không xuất hiện. Is that motivators have a link with the ego of a person? Not necessarily. It can. I mean, a lot of these things, it depends on the combination of motivators, and we're going to get to some combinations. Tức là lát nữa khi chúng ta học về cái sự kết hợp giữa các loại động lực với nhau. If you have a lot of motivators that are focused on self, then yes, you might have a high ego. Mà nó hướng cái động lực đấy nó tập trung vào bản thân mình nhiều, cái điểm của các And that's why we don't want to only consider motivators individually. You want to see them all as a group. Chúng ta cũng phải nhìn cái động lực, chúng ta không chỉ nhìn theo từng loại một riêng biệt tách biệt ra đâu, mà chúng ta sẽ phải nhìn bằng cái cách họ kết hợp với nhau như thế nào để chúng ta đánh giá một con người. Now also, if a person has a lot of motivators that in the overall picture seems like they're all about self, gọi là các cái loại động lực mà cái điểm động lực mà then just like this thì cái chìa khóa ở đây là gì? Is self-awareness. DISC đấy, tức là cái chìa khóa ở đây chúng ta cần phải hiểu rằng là cái kết quả này nó cho chúng ta biết về cái gọi là tự nhận thức về bản thân mình. So even if we have a lot of values or motivators that tend to be more focused on self versus others, nhiều các cái giá trị cốt lõi mà nó lại tập trung vào bản thân mình hơn là hướng ra bên ngoài. We can learn to balance that out by having some focus on others as well. Tức là chúng ta cũng phải dành cái sự tập trung hướng ra bên ngoài nữa, chứ không phải chỉ tập trung vào bản thân mình không. Motivators can change. Bởi vì lưu ý ở đây là động lực chúng ta hoàn toàn có thể thay đổi. Does that help? Vâng, mọi người hiểu rõ hơn ạ. Nên phải cần thực hành và phải có thời gian thì mới điều chỉnh được. Cái gì nó cũng có thay đổi, nhưng mà phải đổi, ví dụ phải đổi môi trường đúng không? Thay identity chúng ta cần môi trường ấy, thì phải đổi môi trường trước rồi đổi các cái thứ tiếp theo lên thì nó sẽ đổi. Is there yeah, that means the way we change our motivator, is that more complicated than we change the our DISC? Yes, that can be.
And remember that even when you change your disc Tức là nó có thể là như vậy. styles, Tức là các you bạn nhớ have lưu ý to là keep in chúng ta thay mind the đổi cái amount cái of energy it mình takes to do thì that các bạn phải from lưu what is ý chúng ta naturally thay đổi, you. tức là chúng So ta the hao key tổn bao is nhiêu to năng lượng, remember this. giá cái mức độ năng lượng chúng ta hao tổn nó như thế nào khi chúng ta thay đổi nữa. None of this is good or bad Và overall. chúng ta sẽ It's phải có một cái how ghi we're nhớ nữa, tức wired. là ở đây không có cái It gì is là a combination ở đây cả, of mà quan nature trọng ở đây là and chúng ta sẽ nurture, cái sự kết hợp giữa but hai none of cái it tự nhiên và nuôi is dưỡng necessarily bad. Now, that is bởi not vì to là không có cái say gì gọi là luôn luôn that xấu some cả. behaviors aren't bad. Some behaviors are bad. Và But chúng ta cũng hiểu rằng tất nhiên innately, là có một số we are hành vi not thì là không tốt. necessarily bad Thế nhưng people. mà But trên thực tế cái điều đấy thì cũng không có nghĩa rằng là chúng ta là những người xấu. the key here is to know what we have a Và passion for, quá chính what ở is đây là important chúng ta to cần phải us, biết thông qua cái test động lực này là chúng ta and đam mê how cái gì, do we balance the cái gì là world cái in a nguồn động lực way cho chúng ta và làm thế nào that để chúng ta có thể cân that bằng our thế values are cho cái satisfied, rằng là which để makes cho us những cái giá happy trị mà chúng ta tôn and trọng ấy, nó được satisfied, thỏa mãn thì khi đó chúng ta sẽ hài and lòng we are living out và what we value. chúng ta cũng sống với cả những cái gì mà chúng ta coi trọng như là giá trị. So don't think of it as, I know a lot of people assume that if they're super low altruistic, that means you're a bad person. And they're not. It just means that they help people in a different way than people who are high altruistic. theo một cách khác, theo cái cách khác với cái The cách mà những người key có thể is cao thôi. whatever that value is for you, finding a way to live that out so that you are satisfied internally. Về mặt trong nội tâm của bạn là bạn trở thành một con người thỏa mãn hay các bạn hài lòng với cái việc bạn sống như vậy cùng với các giá trị đó. And in your own unique way, contributing to the world độc đáo đấy của bạn in a way that you're designed theo to cái do cách so. thức mà bạn mong muốn để làm như vậy. Chúng ta cứ sống đúng với cái giá trị của mình, cái cuộc sống của mình, những cái giá trị mà nó thể hiện ở Motivators này. Đấy là nói đến việc chọn người, tuyển người. Thế còn đối với một cá nhân con người ta ấy, là nội tại chính họ trước đã ấy, cũng thế. Mình đúng với mình. Chính xác. Đúng rồi, xong mình lại cứ phải nỗ lực mình điều chỉnh. So they have a notice here is that the importance here is that we choose the right thing, or we choose the right person with the value is better than we try to adjust. Are you talking about relationships? Yeah, not only in relationship, but in also in, I mean, for self, for example, if we live or we choose the kind of work or the kind of job or the kind of living style that suit with our values, yes, that is much better than we choose something, we choose a job, and then we need to try hard, and then we need to adjust with the requirement of the job, and exactly. it go against our value. Exactly. And sometimes, just like DISC, you might have to adjust your motivators in order to be successful in a job. And so then the key is, how do you balance that out and figure out how to satisfy that motivator that is unlike you? So for example, cân bằng lại rồi chúng ta cũng phải restart lại năng lượng ấy để chúng ta có cái năng lượng tiếp tục để điều chỉnh như thế. Cho nên cô có một cái ví dụ ở đây. Okay, so here's an example. So let's say you're high aesthetic ví dụ như chúng ta có động and you're low economic. Và động lực kinh tế but your job requires you to be high economic. Yêu cầu mình phải có tính kinh tế phải rất cao. So you're going to put a lot of energy into being high economic in order to be successful in that job. Để có thể thành công ở trong cái công việc chúng ta đang làm.
So now the trick is, and because you're not going to feel satisfied các bạn thấy rằng là cái because thực you're tế ở đây, kết adjusting in quả a ở way đây that là is đôi lúc not chúng natural to you and that you don't không hài value. lòng bởi vì là chúng So ta lại now cứ you nỗ lực need giá trị to, mà không phải đúng của chúng ta. Và outside of work, thì chúng ta sẽ để cân bằng lại thì find ways ngoài to công việc balance thì that chúng ta sẽ phải out tìm cách để cân bằng lại and cái sự satisfy bất the cân bằng fact đấy that you're actually low để economic. thỏa mãn, tức là để làm gọi là đáp ứng lại cái việc là trên thực tế mình có giá trị động lực về kinh tế thấp, thì bây giờ mình cân bằng lại như thế nào khi mà bên ngoài công việc. So maybe that means that in your personal life, thì như vậy có nghĩa rằng là trong cái cuộc sống cá nhân you của are mình more carefree and you're doing things thì for bạn other gọi là people đi làm giúp đỡ người khác versus nhiều being hơn to này, quan tâm người counteract khác hơn really này, thay having vì to là be trong so công việc competitive all luôn the luôn time in your trong work lúc nào environment. cũng phải cạnh tranh ở trong công việc, rồi phải nỗ lực về mặt kinh tế ở trong công việc, thì mình cân bằng lại ở bên ngoài thì mình lại đi làm những cái việc mà để nó thỏa mãn cái giá trị thật của mình. Does that help? Vâng. Dạ. Phải cao. Tức là động lực để mà làm cái việc đấy thành công, để làm cái job mà em làm. Đúng rồi, thì họ chỉ điều chỉnh ở trong công việc thôi. Đúng rồi, tức là trong 8 tiếng, ví dụ trong 8 tiếng làm việc thì em phải có cái động lực kinh tế cao, nhưng mà khi em đi về nhà rồi em không liên quan đến công việc nữa thì em sẽ làm những cái việc mà để nó thỏa mãn cái việc là động lực kinh tế của mình thấp, để mình lấy năng lượng lại. Cho nó trở về. So they just want to confirm their understanding is that they just want to confirm that for example, that means in the job they need to adjust and to have a high motivator, economic motivator, but and then outside of the job they can do other things that adapt to that means that suit with the low economic motivator. Correct. To balance out. Yes. Very good. Vâng, you got it. Tức là đúng là theo đúng mình hiểu đấy, tức là trong công việc thì phải nỗ lực như thế, 8 tiếng là phải điều chỉnh như thế, nhưng mà sau khi về thoát khỏi công việc rồi thì mình lại điều chỉnh lại để cho nó cân bằng. Nhưng mà cái động lực nó quyết định hành vi mà, cho nên rằng là chính cái việc em có những cái hành vi đấy thì nó sẽ điều chỉnh cái động lực của em. Mình phải act với cái vì mình có cái động lực là như thế thì mình mới act ra cái hành vi như thế kia. Dạ. Ok. Đúng đấy, tức là cô hiểu thôi. Are we good? Mình hiểu chưa? Còn cái băn khoăn gì nữa không? Các mọi người nghĩ rằng là cái động lực nó ở đây tức là nó rất khó thay đổi đúng không? Vì bọn em nghĩ rằng là nó khó thay đổi mà chỉ có thể để thay đổi bề ngoài. Nó không hẳn là như vậy, tức là nó chỉ là ở cái tầng sâu hơn thôi. Nhưng mà cái biểu hiện của nó ra thì vẫn phải là hành vi. Ví dụ như ở đây chẳng hạn cái giá trị let me brief explain a bit in Vietnamese, Katie. Okay. Tức là cái gọi là theo cái cách, tức là cái hành vi thì nó sẽ là nó là cái biểu hiện của cái động lực, đúng không? Thế thì bây giờ rõ ràng chẳng hạn trong nội tại của em cái động lực kinh tế của em thấp, em không muốn thể hiện, em không muốn gọi là những cái công việc nó lại đòi hỏi hành vi là phải có cái động lực kinh tế cao. Thì ví dụ lấy một cái ví dụ điển hình ở đây, ví dụ nếu chúng ta không nói về hiệu quả kinh tế, chúng ta nói về hiệu quả thời gian thôi chẳng hạn. Thì ví dụ như là trong công việc đòi hỏi cái hiệu quả công việc về thời gian rất cao, tại ví dụ trong khoảng thời gian này ngắn như này thôi nhưng em làm em phải ra được hiệu quả, ra được kết quả tốt. Thế thì khi đi làm trong công việc thì mình phải thực hiện những cái, mình phải tìm những cái công cụ hoặc là mình phải tìm cách để mình làm, mình minh chứng rằng là cái việc làm của mình nó rất hiệu quả, thì nó sẽ đáp ứng cái việc là động lực kinh tế ở đây phải tốt. Thế nhưng mà về nhà thì em sẽ chọn cái cách sống nó relax hơn, nó không phải áp lực thời gian nữa, em có thể được làm việc em thích mà không vì cái mục tiêu kinh tế là mục tiêu tiền bạc ở đây, hay là không vì mục đích về hiệu quả, chỉ làm đúng, mình lại trở về lại đúng là mình, để cân bằng lại. Thì mình phải đúng rồi. Đúng rồi. Đúng rồi. Ok. Are they ready for the picture for this one? They still have one more question. Yeah. Okay.
Mẹ nó còn 6 tiếng công việc thì khi mà nó quay về nhà nó có thể đọc được cái đọc theo, tức là nó gọi là cái giới hạn rồi đó mà nó bước qua rồi đó ý là không phải là đổi thành một người động lực thấp, động lực kiếm tiền thấp, sau một khoảng thời gian bạn làm việc đó động lực kiếm tiền cao, các bạn trở thành một người có động lực kiếm tiền cao không? They have a question is that, for example, that means in the job they try to adjust to become a person who have higher motivators, and then because they keep continuing to do that, so after a period of time, do they become a person that definitely have high economic motivators? Sure, it could be possible, but really your values are more of a personal thing, regardless of the work that you do, or in spite of the work that you do. So think of it this way. When you combine DISC and motivators, remember that DISC is about behavior. Motivators is about what you value most. It typically doesn't change very much, but it can due to life circumstances. But no matter what, behavior will always trump motivators. In other words, we don't always behave what we believe or what we value most. The behaviors will always win out. Tức là cái hành vi thì là cái nó thể hiện ra bên ngoài, và cái động lực thì nó là cái ở bên trong. Thế cho nên rằng là ở đây ý, thì thực ra những cái gì mà chúng ta quan sát thấy hay là chúng ta nhìn thấy được ấy, thì đấy nó là thành quả của động lực thôi, và đấy nó chỉ là dấu hiệu hành vi thôi. Và mục đích của cái test hay là mục đích của cái việc chúng ta làm như này là để chúng ta check xem là liệu cái hành vi của chúng ta hay là những cái chúng ta đang sống, chúng ta đang biểu đạt ấy, nó có đồng điệu với cả những cái niềm tin của chúng ta, những cái giá trị mà chúng ta đang có hay không. Thế và nếu như chúng ta thấy rằng là cái đấy nó gọi là nó hoàn toàn tùy thuộc, quyết định vào cái việc là mình mong muốn cuộc sống của mình như thế nào, mình mong muốn gọi là cái công việc của mình như thế nào, thì để mình điều chỉnh. Và mình điều chỉnh thì nó sẽ là điều chỉnh ở cái việc những cái hành động và những cái quyết định hay là những cái hành vi mình thể hiện ra. Đấy, thế và những cái đấy thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái gọi là cái thay đổi động lực, nhưng cái thay đổi nó cũng sẽ mang tính thời điểm, tùy vào cái việc là thời điểm đấy mình muốn tin vào cái gì hay là mình muốn sống với cái giá trị nào. Yeah. If over time you see the value in something tức là theo thời gian mà bạn differently, một cái giá trị then yes, your motivators can change. So in the example that was given, if a person is required to be high economic in their job, and they're typically low economic, and over time they begin to see the value of being more competitive, and they start desiring to be more competitive because they've had to be in their job, then certainly that can change. Thì đúng là khi đó cái động lực của họ. But there has to be a reason. Let me give you another example. Vâng, cô sẽ cho các bạn thêm một cái ví dụ nữa. So we had somebody who for years was very low economic, very easygoing, not competitive, not really invested economically, money-wise. Never really thought about money and future and retirement at all. But then he started getting to the age of retirement and realized he hadn't saved a thing. And he realized he might be stuck. So then for several years, he put all of his focus into making sure he had enough money to take care of himself in retirement. So his economic driver went way up. Tại cái thời điểm đó thì trong cái giai đoạn đấy là cái động lực kinh tế nó cao hẳn lên. But it took that something being really important and critical for him to see it and value it in a different way.
Và như vậy tức là đã phải mất một thời gian để khiến anh ấy quan sát So để they anh ấy nhận can thấy change sự cần for thiết của multiple việc. reasons. Cho But nên là it's cái động lực của chúng ta hoàn toàn có thể thay đổi vì một số lý do nhất định nào đấy. Nó sẽ khó thay đổi hơn bởi vì nó phải cần có một cái cú hích ấy. Ok. Okay, are we good? Ơi. Yeah, they ask whether we can have a short break? Yes, I was going to ask that. Okay, how about if we take about 10 minutes? Is that enough? 10 phút nhá, khoảng 10 phút được không? Okay. Okay, 10 minutes. Okay, 10 minutes. We'll come back and I'll give them a picture. Yeah. Okay, thanks, Katie. Yep. Okay, so let's continue. Okay, so this is our picture. Bây giờ thì chúng ta sẽ nhìn vào cái hình for ảnh. individualistic. Và đầu tiên là hình ảnh của cái động lực cá nhân cao. So in your groups, again, I want you to look at the picture and come up with anything that you can see here that tells you that this could be described as high individualistic. Cái này, hình ảnh này thì mô tả cái gì của cái người có động lực kinh tế, động lực cá nhân cao. Chúng ta hãy ghi xuống các cái đặc điểm. There they are. Yeah, I just turned on my video. Yes. Vâng, chúng ta viết xuống. They say that different color, very shining. Okay, so that's one. So it's yellow. Vâng, đấy là màu vàng đúng không? That's one. Đấy là màu vàng. So it's standing out from the crowd. Hai là để nổi bật lên ở trong cái đám đông. What else about it is unique and different? Vâng, cái gì nữa chúng ta nhìn thấy sự khác biệt ở đây? It's different way. It's reverse. It's the reverse way. It's upside down. Yes. Upside down. Yeah. The other key here is that it's still a part of the crowd. Đó là nó vẫn tách biệt. So high individualistic means you want to be a part of the crowd. Otherwise, you can't stand out from the crowd as being unique and different and special. Okay, so they still want to be a part of the crowd, but they want to stand out. So upside down, yellow, part of the crowd. It's still an umbrella though. Đông đấy nó vẫn là một cái ô, nhưng mà cái ô đấy là nó lật ngược lại rồi là nó. But it's a unique and special one. Okay. Make sense? Người hiểu chưa ạ? Tắt được. Cái notification đấy, cái thông báo tin nhắn hay các thứ đấy, chị muốn tắt nó đi để nó không hiện ở cái máy này. Hi Mickey Mouse. Okay. Anh chào lại. No, it's okay. Okay. Okay, we good? Rồi, chúng ta tiếp tục nhé. Okay. So now, power. Bây giờ chúng ta sẽ sang cái động lực thứ tư là động lực về quyền lực. Again, this is about being seen as a leader if you're high. Okay, so high power, being seen as a leader and to have influence and control over one's environment or success. Tới cái môi trường cũng như là quyết định ảnh hưởng tới sự thành công. Okay, so competitiveness, economic, and control are often seen as, are often associated with a high score in this motivation. So it's very common for people who are high power also be high economic. If they're not, there might be some conflict between those two motivators. Có một cái sự mâu thuẫn nội tại trong chính họ giữa hai cái loại động lực này. So if you're high power, very high, that would be domineering. Very low would be submissive. And again, with any of these motivators,
In between means tất cả những you cái could giá go trị mà either mình way. ở giữa thì tức là gì, lúc chúng ta có thể theo kiểu này hoặc chúng ta có thể You don't have a passion for it. chúng ta Okay. không có đam mê phải có quyền lực. Okay. So this is about, again, being seen as a leader and have Cái này thì chúng influence ta and cũng control nhìn over thấy one's tức là đây là động environment lực để thể hiện for nhu cầu success. như là được nhìn nhận như người lãnh đạo và phải có tầm ảnh hưởng hay kiểm soát môi trường hay sự thành công của con người. Okay, now let's look at the picture for this one. Và chúng ta sẽ nhìn ảnh của cái người có quyền lực ở đây. Ooh. So, in your groups, discuss what you see here that tells you that this person is high power. Nào là thể hiện người này là người có cái điểm quyền lực cao. Ánh mắt này, hành động đúng không? Cái tay túm lấy cổ. Rồi cái chiều cao, lợi thế đúng không? They say that first of the eyesight, and then they have a higher position, and then they have the hand to hold the other person to control. Yep. Good. What about that mask? Tức là chiều cao rồi cái đeo cái mặt nạ. Thế còn cái mặt nạ thì nói lên cái gì? It's about that the mask is saying that cannot interfere or cannot touch to that person. Very good. Very good. Now, this is not to say that all high power people are as menacing and scary as this person. But it's a good picture to show you this is someone who wants to be in control để thể hiện cái sự quyền lực và kiểm and soát have thôi. influence. Còn không phải là cái người nào có quyền lực về có cái điểm quyền lực cao thì trông cũng giống như thế này, không phải là như thế. Not everybody is Darth Vader. Không phải Not every high power person is Darth Vader. Okay. Không phải là những người mà có quyền lực cao là trông nó như thế này. Okay, so now vậy bây giờ let's go to altruistic. Chúng ta sẽ tiếp sang cái động lực gọi là động lực vị tha. Okay. So this motivator or attractor is an expression of the need, the drive or the energy to benefit others. And remember, it's at the expense of self. Các bạn phải lưu ý rằng là với chi phí của chính bản thân mình, tức là So sự nỗ lực giúp đỡ đấy. If you're really high altruistic, nên you nếu can be như mà seen bạn as a có cái điểm pushover. này rất cao thì bạn có thể là bị nhìn thấy giống như Often really high altruistic people đánh giá thấp get giá trị taken bản thân mình. advantage of because no matter what they will do for other people at the expense of bất kể self. lý do gì thì họ cũng làm giúp đỡ người khác. Okay. Sometimes, here's a key about this one though. Đây cũng là một cái điểm Sometimes there is a genuine sincerity đó là to help có others, những người but chân not thành always. giúp đỡ người khác, nhưng mà không phải lúc nào cũng như vậy. Often people with high altruism have low self-worth. Gọi là có điểm vị tha cao ấy thường có dấu hiệu của việc là hạ thấp giá trị bản thân. And so they are doing for others in order to find value, to find value in themselves, để tìm lại because it helps them to feel worthy. Bởi vì là để cái điều đó khiến cho It họ helps cảm them thấy là to họ có giá have trị some sort of self-worth. và gọi là họ mang lại được một số giá trị nhất định cho bản thân mình khi mà họ đi làm cái động tác vị tha hay là đi làm cái việc giúp đỡ người khác đó. Yeah, just one second. Yep. Thực ra chính cái tính thiếu tự tin mà Kaka nói lúc nãy có thể nó sẽ thể hiện ở trong cái này một chút. Tức là thực ra những người càng vị tha cao thì lại càng là những người đang đi tìm cái sự tự tin ở trong bản thân mình hơn, cho nên họ cứ phải đi giúp người khác, họ cứ phải đi cho đi nhiều hơn để họ nhận lại, họ mua lại cái sự tự tin cho mình, họ mua lại cái giá trị cho bản thân mình. Việt Nam mình nghĩ là tốt, có sự chân thành giúp đỡ người khác, đôi khi nó là sự gọi là sự nỗ lực tinh thần, đôi khi nó là tự hạ thấp giá trị bản thân. Để thể hiện đang phải từ chối nhận được ngoài cửa.
Đăng điểm này cao, rất cao. Đúng không? Rất cao. Nhìn thấy là rất cao. Dạ. I want to join that party there. Tôi muốn, cô bảo cô rất muốn tham dự tiệc ở đây. Thấy mọi người đang trao đổi. Okay, are they ready for the picture? Rồi, các bạn sẵn sàng nhìn cái bức hình chưa? Do Yeah. they know who this is? Các bạn biết ai đây không ạ? Teresa, Mother Teresa. They know who this is, Anne? Yes, it's Mother Okay. Teresa. I assume. That. Okay, so. Yes, they know. Okay. So high altruistic. Vâng, đây là biểu tượng của một người có cái lòng vị tha rất cao. Tại sao? Looking both at the picture and what you see in the picture, but also what do you know about her? Quan trọng hơn là chúng ta biết gì về cái người này, chúng ta biết gì về cái bà này, thì những cái điều chúng ta biết về bà đấy thì đấy là những cái dấu hiệu hay những cái thông tin cho biết rằng đây là một người có lòng vị tha cao. Chúng ta có thể nói về những điều chúng ta biết về bà này không ạ? Mà để minh chứng cho cái việc là điểm vị tha của bà cao. Thứ nhất là gì ạ? That she do a lot of charity activity, helping others. Yes. Gì nữa? She also sacrificed herself, give up all the things that she may have. That means she can have, but she choose the way to go and help others. Yes. Gì nữa không ạ? Có dấu hiệu gì? What about just the picture? If you didn't know what she did, what about the picture? Thế còn nếu như chúng ta không biết về những cái việc mà bà ấy làm thì cái bức hình này nó nói lên điều gì? Cái bức tranh này này. She see it's like the some kind of suffering but happy, with happy, that means happy face, but ready to sacrifice, and also that means she got a life, not easy life, but still very happy. Yes. So I would add the smile and the very kind eyes. So she's very inviting. Thể hiện sự lòng tốt, luôn luôn đón mời, một cái thái độ luôn luôn đón mời, rồi cái nụ cười. And also just visually, you can see that she was a nun. Các bạn nhìn thấy đây là một vị kind of sơ, the obvious. There's bởi vì là bà ấy đeo and she's a nun. Or was. Bà đeo cái khăn đấy nữa, đúng rồi. Okay, now here's the thing though. So notice when we go back here, this here is pushover. That's a person who could be taken advantage of. Ở đây chúng ta thấy cái cấp độ cao nhất, tức là She was not taken advantage of. And here's người why. này thì không phải là người bị lợi dụng, bởi vì đây là lý do tại sao. While she was high altruistic, we can tell that she also was high economic. Thì cô cũng có một cái động lực She was kinh tế not cao. taken advantage of. She didn't get pushed around. Cô sẽ không bị gọi là lợi dụng, cô sẽ không để She bản fought thân mình for bị lợi people. dụng. She fought for what was right. Cô ấy sẽ gọi là nghĩ đến con người, nghĩ đến mọi người này, nghĩ đến điều đúng đắn này. The work that she put into sacrificing and doing for others, she wanted a return on the investment, not for herself, but overall. Hoàn toàn có, tức là cô muốn có một She cái kết quả wanted thu về. better things for the poor, and she fought for that. So she wasn't a pushover. She was not taken advantage of. Cho nên chính vì thế mà cô ấy không phải là một cái người bị lợi dụng được, mà cô ấy sẽ làm cái điều mà để đạt được cái mục tiêu, cái mong muốn của cô ấy. If a person is really high altruistic and at the same time very low economic, là vị tha rất cao mà động lực kinh tế lại rất thấp ấy, where they don't care about return on investment, those two values will strengthen each other, and that's where a person could be taken advantage of.
trong tình huống đấy thì cái người đấy hoàn toàn có thể sẽ để bị lợi dụng nếu như cái động lực depending kinh tế on how high that altruism is và and nó how còn tùy low the thuộc economic vào is. cái động lực kinh tế thấp tới đâu và cái động lực vị tha cao tới đâu. Nhưng mà đấy là hai cái mà đáng lẽ phải luôn luôn đồng hành với nhau. Bởi vì nếu nó không đồng hành với nhau thì nó sẽ dẫn tới cái sự mâu thuẫn. Okay, does that make sense? Gọi hộ chị bạn lấy lên đây để chị tắt cái notification. Gọi chị Thiện. Không, đồng hành là hai cái phải cao. Kinh tế cao và vị tha phải cao thì mới thuận. Còn nếu như mà thấp thì nó sẽ bị ngược, nó sẽ bị căng thẳng. Just give me few seconds. Okay. I just change my computer for a while. Okay. Control panel em lính rồi đấy. Control. Chơi cái Quỳnh ấy, không biết chị tắt mấy cái thông báo trên điện thoại suốt ngày cái báo. Click vào cái nào để lên xử điện máy của chị. Mục tiêu là team tiền nó có cái nốt không, tức là trong cái phần hình như nó có cái phần là khi khởi động ấy thì hay là tắt nốt appearance. Bởi vì chị đã sai out hết. Đây là khi chị muốn tắt cái Viber máy đây đi để nó không có các cái notification gì ở trên này cả. Tắt rồi. Exit luôn. Thế là được đúng không? Ok. Được rồi, quay trở về đây. Okay, now Katie. Okay, we good? Yeah, we good. Okay. So now let's talk about regulatory. Em nói về cái phần tiếp theo là động lực quy tắc. Nhìn thấy màu đen màu trắng rõ ràng đấy. Okay, so this the regulatory attractor indicates a need và cái động and lực a này drive thì nó to chỉ ra nhu establish cầu order, và nỗ lực để thiết lập trật tự này, thiết lập cái thông lệ và thiết lập within the outer world. ở trong cái thế giới bên ngoài. So it's to promote a black and white mindset if you're really Cái động high, lực này thì rất khuyến khích cái tư duy gọi là and đen a trắng rõ ràng. traditional or reliable approach to Và cái người problems này and nó sẽ challenges có một cái cách tiếp through cận truyền thống này, standards, cách tiếp cận đáng tin rules, cậy and cho các vấn protocols. đề So về if you're và very, tiếp cận very một cách high qua các tiêu chuẩn về quy tắc regulatory, cho nên nếu như cái you người see mà things động as lực black quy and tắc white. cao My way or the highway, this is the way you chỉ do it. có đen hoặc trắng thôi, không có cách nào khác nữa cả. If you're low, really low, you tend to be defiant. Nếu mà You want flexibility gọi là thái in độ terms of rules. phản You đối. see many ways to do things, not just one right way, but multiple ways cách to do đúng chứ things. không phải chỉ có một cách đúng. And you want that flexibility. Và bạn rất muốn cái sự linh hoạt đó. Nó có 10 sự thật đấy, nó giống như kiểu gọi là có 10. A person who is high regulatory Và một người mà có điểm quy tắc tends cao to ấy, want to do the right thing. thì muốn luôn luôn có xu thế là phải làm And điều so đúng they'll đắn. see very narrow ways of doing the right thing. This here is what's right, and that's what I'm going to do. Và chẳng hạn cái này chỉ có cái này mới đúng thôi và tôi sẽ làm cái này. Low regulatory again is going to have more flexibility in how they approach rules, standards, and protocols. Và cái cách mà họ tiếp cận quy tắc, quy luật các thứ là nó sẽ mang tính linh hoạt hơn. Okay, so let's go to the picture. Rồi, chúng ta sẽ nhìn vào cái bức tranh của cái người quy tắc. Okay, so in your groups, talk about why this person is high regulatory. Tại sao cái người này lại có điểm quy tắc cao? Okay. The picture, please. Oh, you don't have it? I have it now, but the screen of thế screen sao nó không ra nhỉ? Do you see it? Yeah, on my Okay. screen have already. Yeah. Okay. Ở đây nhìn máy chị, nhìn tạm máy chị. Đây rồi. Cảnh sát giao thông. It show on the face, very serious face. Very. And the uniform, The uniform, yep.
cái gì nữa? The action, very assertive action. Stop. I mean the sign. And for the eye, I mean the glass is saying that just do it, no explanation. Right. Okay. He also appears to be holding what may be a rule book or a citation book. Okay. Now here's the other thing that you need to know about high regulatory. Một điểm nữa các bạn cũng cần phải nắm về cái động lực quy tắc cao ấy. They will tend to see, or they will tend to enforce the rules. So think of this police officer as a rule enforcer. Thi hành đấy, bắt buộc thi hành đấy. Đây là một cái But they might not follow those same rules themselves. Thế nhưng mà có một điểm lưu ý, tức là không phải nhưng bản thân họ chưa And chắc họ if they choose to break the rule that they would otherwise enforce on others, và thông thường họ lại thậm chí có xu thế là phá, gọi là tự phá luật, trong khi họ they lại will muốn áp luật để cho justify và why. khi mà họ mắc gọi là họ mắc lỗi trong cái việc đấy thì họ sẽ biện minh và họ sẽ nêu ra lý do tại sao họ lại làm cái việc đấy. So for example, cho nên là ví dụ. So for example, let's say you are driving on a country road. Nobody is around. Xe ở trên đường mà không có ai ở xung quanh. And there's a stop sign. No cars anywhere. Dừng lại ấy, không có xe ở xung quanh tí nào cả. If you roll through that stop sign instead of stopping, và nếu như mà chúng ta vẫn tiếp tục the only person that was around was a cop who somehow saw you, they would probably give you a citation because you didn't stop. Gọi là bỗng nhiên lại có cảnh sát, chỉ có cảnh sát là người duy nhất nhìn thấy việc là bạn vượt đèn hoặc là bạn không dừng mà thôi. But if that same police officer was himself mà bản thân anh in a deserted area and there's a stop sign, một cái bản thân anh nobody else around, sa mạc hoang vu thì không ai xung quanh would cả, probably roll through the stop sign, thì có thể chính and he would feel that that's okay. Cái biển đó. Và anh sẽ cảm thấy rằng điều đó là ok. So high regulatory often enforces the rules but may not follow them, and they will find ways to justify if they don't follow the rules. Họ rules. sẽ tìm cách để biện minh cho cái việc là họ không tuân theo đó nếu như mà họ bị phát hiện ra là họ không tuân theo. Now Mother Teresa was also high regulatory. Chúng ta thấy là mẹ Teresa cũng là người có cái điểm động lực rất cao. So very high altruistic, sacrificing for others, but high economic and high regulatory, which is why she was not a pushover. Tức là động lực về kinh tế cao và động lực về quy tắc cao nữa, thì đấy chính là cái nguyên nhân để cô không trở thành cái người bị lợi dụng. Bởi vì làm gì cũng có tính quy tắc rõ ràng, rồi làm gì cũng có mục tiêu rõ ràng. Okay, we good to go the next one? Vâng, các bạn sẵn sàng để sang cái động lực tiếp theo nữa. Tuân thủ không nhất thiết là tuân thủ, mà thường lại còn là những cái người gọi là không tuân thủ, và khi mà họ bị phát hiện ra là họ không tuân thủ thì họ sẽ phải biện minh cho cái sự không tuân thủ đấy. Đấy là cái quan sát chung thôi, chứ không thắc mắc tại sao được nữa cả, bởi vì đấy nó giống như là một cái tiền đề như thế để mình hiểu ấy, để mình chấp nhận. Còn lát nữa mình sẽ học đến cái phần kết hợp với các động lực ấy lại với nhau. Yeah. We good? Yeah, we good. Okay. So theoretical. Và sau cùng sẽ là cái động lực về so this is the drive to uncover, discover, and recover the truth. Gọi là thể hiện khát khao được sự khám phá này. It's the need to gain knowledge just for the sake of having knowledge. Gọi là cần phải có được kiến thức. It's that itchy brain, always needing to know more and more and more. The drive to get to the truth of something. Và cái gọi là nỗ lực cần phải tìm hiểu sự thật của một cái điều gì đấy. So rational thinking and problem solving are really important to this dimension or this motivator. Hai điều vô cùng quan trọng đối với loại động lực này.
So high theoretical is very Thì chúng ta sẽ scholarly, nhìn thấy ở đây là cái always người mà learning điểm for the sake of cao learning. thì tính học thuật của họ rất cao. Low theoretical, Còn disinterested. cái người mà thấp ấy, thì họ không quan tâm. Okay. Họ không quan tâm đến cái việc học đấy. Okay, let's look at a picture. Thì chúng ta sẽ nhìn cái bức ảnh, bức tranh đấy. Wow. Do they know who this is? John Hopkins. Right. Nope. No? Không. Stephen Hawking. Stephen Hawking. Yes. Not John. Stephen Hawking. Ông này là ông nhà vật lý nổi tiếng. Okay, so discuss. Chúng ta thử trao đổi trong nhóm với cái bức tranh này. See what you see in this photo. Cái người này, bạn nhìn thấy gì ở cái bức tranh này? Very scientific. He looks very scientific. Very. Gì nữa? He always thinking. He is always thinking about something. Very. It's like reflecting or thinking deep. Yes. And the other key to this is that he was driven by a passion to uncover the truth about the universe. Ông này là ông có một cái đam mê là phải khám phá. Always searching for the answers. Ông luôn tìm kiếm câu trả lời. Okay. Về những cái gọi là bí ẩn của vũ trụ. Okay. So now, why is it important to know if someone has different motivators than you do? Chúng ta lại gọi là tìm hiểu xem là người khác lại có động lực khác với mình. Tại sao điều đấy lại là quan trọng? Yeah, we have a question here, Katie. Okay. Can you back to the slide? Back to two slide. You back. That one? Yeah. That means can you explain about the two terms in here on the left side of the slide about want and need? Oh, yes. So, and we're actually, hold on here. Bear with me for a moment. I think I have it on a different slide. Tức là cô cũng sẽ có một cái slide nó sẽ nói kỹ rõ hơn về cái mong muốn và cái nhu cầu ở phía sau yes, nữa. It will be on another slide coming up. Nó sẽ có một cái trong cái slide tiếp theo nữa, nó sẽ hiểu rõ hơn, nhưng mà tức là đấy là cái để chúng ta hiểu cái cấp độ ấy, tức là khi mà nó ở cái cấp độ phía dưới này thì cái động lực này nó chỉ là mong muốn Great của em. question, and I will explain that. Cao lên thì nó trở thành một cái nhu cầu. Cô nói là đúng rồi, cái câu hỏi này rất là tuyệt vời. You guys are very smart. There was a high theoretical person who asked me that. Chắc chắn người này có một cái động lực lý thuyết cực kỳ cao. Cô bảo thế, cho nên là hỏi. Well done, high five. High five, cô high five với em, kìa em giơ tay high five. Okay, so why is it important Vậy thì tại sao to know if someone has different motivators than you do? Chúng ta phải tìm hiểu xem là người khác có động lực khác với mình ấy, thì tại sao điều đấy lại là quan trọng? Mọi người thử nghĩ xem. Để làm gì? Và tại sao? Yeah. Okay, the reason why we need to, or the importance is that because we need to understand the difference between us, between the two persons, in order to understand each other better and then to cooperate with each other better. Exactly, very much like DISC. In a different way. So often, when it comes to behavior and communication, we can learn to get along with people who have a different style than us. In fact, opposites tend to attract when it comes to romantic relationships. Đặc biệt tức là trong cái mối quan hệ về mặt lãng mạn tình yêu ấy thì thường là những cái người value things that are completely different from each other, that can be a challenge unless you learn to find a balance. Thì
nó sẽ gọi là khá là thách thức nếu như mà chúng ta tìm cách điều chỉnh, tìm cách thích nghi, chỉ trừ khi là chúng ta tìm được cái cách để chúng ta cân bằng lại. I'm going to pause for just a second. I'm going to grab my husband for just a second. Hold on. Sure, 2 seconds. Sure. Okay. Rồi cô sẽ quay trở lại ngay rồi. Hey Jeff, could you come here? That's okay. They can't tell. Tức là với DISC thì mình sẽ là bù trừ, nó sẽ bù trừ theo kiểu là hút nhau theo kiểu phần bù ấy. Thế nhưng còn với động lực thì thường là chúng ta sẽ phải tìm cách cân bằng nhau, chứ không phải chúng ta điều chỉnh chúng ta giống người đấy. So this is my husband Jeff. Bây giờ cô giới thiệu chồng của cô Everybody cả say lớp hi. vậy. Hi, chào. Hello. Hello. Jack, right? You're a very active group. Yeah. So Jeff and I have some very different motivators. Đây là cô lấy ví dụ của hai vợ chồng cô, đây là hai người có động lực rất khác nhau. But we work really well together because we know what the other person values. Chúng tôi hiểu giá trị của người kia là gì. And we care about that. Và chúng tôi quan tâm đến điều đấy. So we learn to respect and value tôn trọng cũng như là coi trọng cái what is important to them. Những cái điều gì là điều quan trọng đối với người kia. And in that way, that value sort of becomes important to us. Tức là những cái giá trị đó trở nên quan trọng. Not that it's a deep value, but because it's important to them. Nó không phải chỉ là cái gọi là cái quan trọng, tức là cái chúng ta phải hiểu là cái giá trị đó phải coi trọng nó, và cũng như là hiểu về cái tầm quan trọng đối với cả. Say goodbye to Jeff and I'll explain that more. Có thể Jeff có thể giải thích thêm một chút nữa. Vâng. Chắc ông chỉ giới thiệu thôi. So I'm going to give you an example of that. Vâng, bây giờ sẽ đưa ra cho các bạn thêm một cái ví dụ nữa về điều này. I'm very high aesthetic. Tôi là người có tính thẩm mỹ rất cao. My husband is low aesthetic. Chồng tôi thì động lực thẩm mỹ thấp. Okay. My artful expression, self-expression is in landscaping. Và tôi gọi là cái cách biểu đạt của tôi ấy, hay là cái cách thể hiện là ở trong các cái bức tranh phong cảnh, landscaping. Now, before I came along, và trước khi the front yard and backyard were all weeds and dead grass. Tức là cái gọi là trước khi mà về ở cùng nhau ấy, thì cái nhà ông này là phía trước phía sau ấy là gọi là rất là không có được trang trí gì cả, toàn cỏ mọc đầy. And he was okay with that. Và ông hoàn toàn ok với điều đấy. Perfectly fine. Hoàn toàn But when I came along, khi mà I ripped things up. Thì tôi bắt đầu phải phá bỏ đi, rồi trồng cây lại này, tạo ra các cái phong cảnh, tạo ra hết mọi phong cảnh xung quanh nhà. And it's really beautiful now. And I have a passion for that. Và tôi thì rất có đam mê với cái việc đấy. Now he still, if I hadn't done anything, he would have been fine. Thì ông cũng cảm thấy ok. But he knows how important that is to me, and he sees how much joy I get out of that. Thấy là cái niềm vui của tôi là tôi có được khi mà làm những cái việc đó. So he said, do what you want to do. Ông ấy nói rằng là em cứ làm cái việc em muốn làm đi. And it makes him happy because it makes me làm happy. Cho anh ấy hạnh phúc, và nó sẽ làm anh hạnh phúc bởi vì nó làm em hạnh phúc. And because of what I've done, he has really learned to appreciate that. Vì cái điều mà tôi làm ấy thì anh học cái cách mà để đánh giá cao, cũng như là rất là tôn trọng những cái điều tôi đã làm. Because we have a beautiful space to relax in at the end of a long work day. Thư giãn sau một ngày làm việc dài. He loves it. He loves to just sit in the backyard and relax. Thư giãn, ngắm cảnh. But only in the summer, not when there's 4 feet of snow. Tất nhiên là chỉ vào mùa hè thôi, chứ không phải là lúc mà có tuyết rơi. Okay. So does that make sense? Okay. Và mọi người hiểu chưa ạ, về cái tầm quan trọng của cái việc khi chúng ta hiểu. That's a good husband, by the way. Động lực của người khác nữa. Và thực tế đấy là một ông chồng rất tốt. Yes. Okay. Yeah. Have one question, please.
tốt nhất là đối với mối quan hệ mà nó dài hạn như là chồng tình yêu hay là mối quan hệ làm ăn nên không nó nên gần với nhau. Yeah, is that he have a question that about his understanding that for the long-term relationship like husband and wife or partnership in business, we better have a same motivators. Is that correct? It will depend on the combination, and it's also really important to both be self-aware and aware of what is important to somebody else. You can still make it work, but if most of your motivators are significantly different, high, low, high, low, high, low, and different, that could cause some tension. Bởi vì là chỉ cái độ lệch rất là lớn như thế nó mới tạo ra cái áp lực, nó tạo ra sự căng thẳng hay là tạo ra mâu thuẫn mà thôi. So it really just depends on the individual combination nó phải tùy thuộc vào cái sự kết hợp between the two people. Của từng người một đấy. Giữa hai người thì mình nhìn cái động lực của họ như thế nào. Sometimes it can work great, other times too much difference. Nhưng mà có những lúc thì là có sự khác biệt quá lớn thì nó lại sẽ trở thành mâu thuẫn. If one person is really, really high economic in a business, the other person is really, really low and super high altruistic, so they're going to be giving everything away, that might not work. The high economic person might be irritated. Và sẽ làm cho cái người động lực kinh tế cao cảm thấy khó chịu. But if they learn nếu như mà how to balance that, làm như thế nào để cân or bằng, the high economic can bring the value of the business mind and competitiveness, cái giá trị của cái đầu óc kinh doanh ấy và cái đầu óc and the person who is low economic và cái người mà có động lực kinh tế thấp can learn to value that and figure out mà coi trọng cái giá trị kinh tế cao đó, how to use the business in a way that satisfies their need theo cái cách mà để thỏa mãn cái nhu cầu to do for others để làm cho without sacrificing the business. If they can find that balance, it can still work. But they really have to talk it through and be clear about their differences and how to balance that out. Sự khác biệt và phải hiểu về cái cách làm như thế nào để cân bằng cái sự khác biệt đó. Does that make sense? Vâng, mọi người hiểu chưa ạ? Hiểu hơn đúng không ạ? Thế ra chúng ta mà hiểu cái này kỹ xong chúng ta sẽ trở thành một cái người bác sĩ tâm lý cực kỳ tốt cho khách hàng. Dạ. Dạ. Okay, Katie, we continue. Okay, great. Okay, so individual motivators are not enough. Remember we talked about how understanding how each motivator drives behavior and action is important. And also understanding how they work in combination is also important. You really can't separate them. Bởi vì chúng ta không thể tách biệt từng loại động lực ra thành từng thứ riêng một để phân tích. Okay, so some values support each other. Và như vậy nhìn ở đây chúng ta thấy có một số các cái giá trị thì nó sẽ hỗ trợ lẫn nhau. Okay, so some of them bring sustainability to the emotional drive. Sẽ mang lại sự ổn định. So they strengthen the resolve and lend to a greater impact. Cái kết quả so for example, mạnh hơn cũng như là tạo ra cái sự ảnh hưởng lớn hơn. This is high aesthetic and high individualistic. Both are about expression. Và cả hai cái này đều liên quan đến việc biểu đạt. Remember, high aesthetic is self-expression. Think of tattoos.
gọi là thẩm mỹ cao thì là động lực Individualistic is standing là out xăm mình đấy. from the Thế còn crowd. cái người động lực cá nhân tức là phải nổi bật ở So trong if đám you're đông. high in both, you're a Cho person nên who cả wants hai to mà cùng express cao yourself. thì chắc chắn là chúng ta sẽ là một cái người mà muốn tự biểu đạt bản thân mình ra bên ngoài. High individualistic Và wants cái to động lực cá nhân cao have ấy, autonomy and independence. thì sẽ muốn They có want cái to sự do độc things lập, their own way with muốn low làm việc theo regulatory, thế còn cái người mà lại có cái tính meaning they want a lot of flexibility, not bound by rules. Those are going to strengthen each other. chi phối, thì đấy là hai cái loại động lực nó cũng hỗ trợ lẫn nhau. High power and high economic. Hay là động lực kinh tế cao lẫn như là động lực Competitiveness and power. Okay. Tức là gì, là tính cạnh tranh cao cũng như là tính quyền lực cao, muốn kiểm soát cao, thì đấy cũng là hai cái bổ trợ cho nhau. Low individualistic, meaning they want to be autonomous, they want to be a part of the group, but they don't want to stand out. They want to be autonomous. And high altruistic, doing for others at the expense of self. These two will strengthen each other. Thì hai cái này nó cũng bổ trợ cho nhau. Low economic and high altruistic, again, will strengthen each other. Vị tha cao thì cũng sẽ hỗ trợ lẫn nhau. Okay, we just go a little bit slower. Okay. Let me explain in Vietnamese. Okay. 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 Ở đây cái mô hình mô tả chúng ta là phải cô dùng màu sắc đấy, để nghe sau mình có một cái ghi chú chữ ở bên cạnh đấy thì đỡ hơn. Tức là cái cặp đầu tiên là cặp hai thứ cùng cao là gồm có thẩm mỹ và cá nhân. Một là thẩm mỹ và cặp đầu tiên là thẩm mỹ cá nhân. Cặp thứ hai là cặp và cá nhân cao và quy tắc thấp. Là cũng bổ trợ cho nhau. Ta một cái người mà luôn luôn muốn tự làm theo ý mình đấy, muốn nổi bật trong đám đông, muốn trở nên độc đáo và không tuân thủ quy luật, luôn luôn tìm kiếm giải pháp thay thế mà rất linh hoạt, thì đấy cũng là hai cái đồng điệu với nhau. Nó được gọi là đồng điệu với nhau, bổ trợ cho nhau. Đúng rồi, thì họ lại càng dễ biểu đạt hơn, họ lại càng thể hiện cái đấy ra mạnh mẽ hơn, và hai cái đấy nó hỗ trợ cho nhau, nó không có cái sự gọi là mâu thuẫn, nó lôi kéo nhau lại, nó giống như không bị kéo xuống, không. Hai cái đấy là đồng điệu, đồng nhất với nhau. Cái cặp thứ ba cao ở đây chính là cái kinh tế với cả quyền lực, cả hai cùng cao. Đấy, và cặp thứ tư ở đây là cá nhân thì thấp và vị tha thì cao. Tức là luôn luôn quên bản thân đi để giúp đỡ người khác, thì đấy cũng là cặp bổ trợ nhau, không có mâu thuẫn ấy. Tức là hai cái đấy là nó đi cùng nhau và nó không bị mâu thuẫn lẫn nhau. Thế và cái cặp cuối cùng không bị mâu thuẫn lẫn nhau ở đây chính là cái anh gọi là kinh tế thấp và vị tha cao. Tức là sẵn sàng đem tiền của mình đi cho người khác, hoặc là không quan tâm đến tiền bạc và luôn luôn muốn đi giúp đỡ người khác, cho nhiều hơn. Yeah. Yeah, they have one question, Katie. That is, yes. This stay with the same couple of values who support, but how about if the result is reversed? That means, for example, if low individual and high regulatory is still supporting, or reverse, that means both. Right here. Oh, hey, next slide. Oh, you guys are smart. Again, who's high theoretical in there? Tức là đây cái người hỏi đấy, tức là cái tính lý thuyết là rất cao đấy. But wait, just go back to this slide, to the previous slide, please. Rồi em hỏi. The supporting? Yes. Okay, so these support. The next slide we're going to talk about values that conflict. Đúng rồi. Yeah, how about, I mean, we still talk about the supporting values. Yes. Beside the example you mentioned in the slide, is there any other combination
that is supporting and things because they want to know more because here only have 1, 2, 3, 4, 5 combination. Yeah, and it gets more complicated. I don't. So, for example, these are the pairs. There are certainly some where you can add then 3, but that's going to be more complicated, and we'll never get through the presentation. Tức là ở đây, Yeah, okay. so baby steps. But yes, so for example, if tức là you nó sẽ had có những cái cặp như ở đây tức là đây là những cặp đôi điển hình high để chúng ta economic, có, nhưng mà ngoài ra high nó có sự kết hợp regulatory, ba high thứ với nhau nữa cơ, theoretical, hoặc là thậm chí 4 thứ với nhau nữa cơ. that's a Thì những person cái who đấy is competitive, là những cái wants phức to be tạp in hơn, control. người mà vừa có My gọi là way tính or tự the tin cao, highway, muốn kiểm soát black này, and white thinking, rồi and is a know-it-all. lại cái gọi là có So vẻ lý those thức 4 về together, gọi là vừa tính động lực quy tắc vừa cao nữa và lý thuyết cũng military. cao, tất cả 4 thứ đấy cùng cao. Thì những người mà có cả 4 cái động lực đấy thì đấy thực sự là một sĩ quan quân sự, tức là một vị tướng. Đấy, tức là khi mình nhìn vào một cái sự kết hợp giữa các cái giá trị động lực đấy thì chúng ta sẽ nhìn thấy ra được rằng là cái người này là người như thế nào, có các giá trị ra sao và họ biểu đạt, tức là họ sẽ có những cái hành vi như thế nào hay là họ có cái thành tựu sau này ra sao ấy. Thì mình nhìn thấy cái động lực đấy. Or I'll give you one more and then we'll do conflicting. Mình cứ học hết đi, mình học hết cái này đi, xong sau đấy mình sẽ thực hành, mình hỏi cái phần đấy. Bởi vì có những cái phần mình hỏi nó ở nằm ở slide sau mà nhé. Cứ câu hỏi gì em cứ tiếp xuống. Okay, so low economic. Sorry, Katie, Oh, they go have ahead. one more question. Okay. Đấy không phải hỗ trợ, đấy là để không bị lợi dụng chứ không phải là không hỗ trợ nhau. Là bị không bị tự mâu thuẫn nội tại. Because they're a bit confused about at the beginning you thought about the Teresa that have high altruism and high economic. So that is that supporting each other, but in here you mentioned about low economic and high altruism. So it's supporting. So when I talked before about high economic and high altruism, is that what you were talking about? Yeah, that means before they heard about they heard about high economic and high altruism go together. No, they are conflicting. Yeah, now what I was talking about was Mother Teresa. So she's high altruistic, but she was also high economic, which is why she was not a pushover. Now, those are conflicting. So she very likely had to find ways to balance that out. Her desire to do for others at the expense of self, but she also wanted a return on the investment. Gọi là cái việc cô làm ấy phải có được kết quả tốt. So here's how she balanced that. Cho nên đây là cái cách thức mà bà ấy cân bằng. Her high economic was satisfied because she was able to vì là cô ấy có thể khi mà cô ấy có thể obtain she was able to shine a spotlight on the poor, and she was able to get things for the poor. So she didn't just sacrifice and put all of her effort into doing for the poor. She spent a lot of time demanding better things and better conditions for the poor. That's how she learned to satisfy both values in herself. Cả hai loại động lực, kinh tế cũng cao mà vị tha cũng cao.
normally those would be conflicting, which is the next slide. Và tức là thông thường, đúng rồi, tức là thông thường là hai cái đấy mà cùng cao thì sẽ mâu thuẫn nhau. Nhưng mà đấy là chỉ là với cá nhân thôi. Thế nhưng mà trong tình huống này là bà ấy, cái cách bà làm để cân bằng hai cái sự cao, để cân bằng cái sự mâu thuẫn đấy, bằng cách là gì, là bà ấy nỗ lực là phải đi kiếm thật nhiều, nhưng mà là để dành cho người nghèo luôn, tức là để thỏa mãn cái nhu cầu đi làm từ thiện đấy. Trong tình huống của bà Teresa. Yes, okay. Okay, good. Now let's talk about those conflicting. Vậy thì chúng ta sẽ nói về các cái giá trị mà mâu thuẫn đấy. Okay. So we have high economic Thứ nhất là and chúng ta low đầu tiên là power. kinh tế cao và quyền So lực this thấp. is the person who wants to win high economic. Người mà muốn chiến thắng, They will not put themselves in a position to win. nhưng mà lại không đặt mình They're vào low trong một power. vị trí giành chiến thắng, tức là quyền lực Or thấp. they might just not play hard enough to win. That's that low power. Không gọi là chơi đủ mạnh đấy, tức là không nỗ lực đủ So they sâu will để feel đạt chiến conflicted thắng. Và khi if đó they họ sẽ don't cảm find a way to balance it out. Nếu như mà họ không tìm cách để cân bằng hai thứ này lại với nhau thì họ sẽ tự thấy mâu thuẫn. Là vừa muốn chiến thắng nhưng mà lại không muốn là ở vị trí chiến thắng, không muốn cống hiến hoặc không muốn quyền lực. Trách nhiệm thấp mà đánh giá cao. Okay. So this one here is high individualistic, Cặp thứ which hai mâu means thuẫn they chính là tính desire cá nhân thì cao, unique and exciting rất là things, mong muốn độc independence, đáo, mong muốn độc lập, rồi mong muốn khác biệt. right? So unrestricted. But they also have, now this looks like low regulatory, but it's actually high regulatory. I'm going to explain that a little later on, okay? But this is high regulatory, even though it looks like low. Basically, the difference between low regulatory and high regulatory is very short. Okay, and we're going to talk about that in just a little bit. But know that this is high individualistic, the need for new and exciting things, stand out from the crowd, and high regulatory, which means they probably won't take risk because they only see narrowly, they only see one way of doing things, black and white. Okay. Okay, this one here is high power. Cái người này là người muốn quyền They lực want to be cao in này, control. muốn kiểm They soát want to mọi thứ này, control their own destiny, rồi muốn but kiểm soát cả they're cái low gọi là economic, so they lack the competitive spirit của to mình, make that happen. nhưng mà lại có động lực kinh tế thấp, cho nên là không có đủ nỗ lực, không có gọi là động lực để mà khiến cho cái điều đấy xảy ra. Now another one, and it's not on this one, but we talked about it already, is high economic, wanting a return on the investment, Lúc trước chúng ta còn nói về cái việc là động lực kinh tế cao, tức là muốn and hiệu quả high altruism, và doing nói về for others at the expense cũng of cao, self. tức là làm giúp đỡ người khác bằng chính chi phí của mình. Okay, make sense? Rồi, hiểu chưa ạ? Okay. Tức là 4 cặp đấy. Một cái cặp mâu thuẫn nữa là cặp kinh tế cao và vị tha cao đấy. Đấy cũng là một cái cặp mâu thuẫn, tức là vừa muốn kinh tế cho bản thân mình nhưng mà lại vừa muốn cho người khác. Đấy cũng là một cặp mâu thuẫn. Nhưng mà lại không nỗ lực để mà giành
Thì lại không nỗ lực kiếm tiền. Bữa này chiến dậy là cứ bàn hợp tác đầu tư mãi thì cùng không xuống tiền nhưng không có chuyện gì xảy ra. Okay, we ready? Okay, yeah. Okay, now let's look at this word matrix and hopefully Chúng ta sẽ nhìn vào cái ma trận you từ had này an này. opportunity Thì các bạn nhìn vào cái từ tiếng Việt to của look mình at nhé. this in your pre-work. Thì chúng ta So, sẽ hiểu rõ hơn được về các cái gọi là giá trị động lực ở đây. when you have your motivators report, Khi mà chúng this ta có cái báo gives cáo you a word matrix, and it tells you for each value nó sẽ nói cho các bạn biết về từng cái giá trị một ấy, thì nó tương ứng với cái từ nào. what word describes you. Từ nào sẽ mô tả cái động lực đấy của bạn. So for this person, they are higher aesthetic and they are có một cái động divergent. lực thẩm mỹ cao. Remember, Và họ có another cái sự word khác biệt. Divergent ở đây là dị biệt đấy. for Khác biệt. aesthetic can be Thì đấy là một cái alternative. từ nữa. Và một cái từ nữa cho cái động lực này đó chính là luôn luôn có giải pháp thay thế, alternative. This person's economic Thế còn is về động lực kinh practical. tế của người này thì người này rất là thực dụng, practical là thực tế. Their individualistic is Về cái động self-reliant. lực cá nhân của họ thì là self-reliant, tức là cái việc gọi là tự chủ, không phụ thuộc vào ai cả. Their power is Về quyền influential. năng thì ở mức độ gọi là influential là mức độ ảnh hưởng, tạo ảnh Their hưởng. altruism is that they are supportive. Vị tha thì họ ở mức độ hỗ trợ. So just kind of looking at these, it's not high, it's not Và low. các bạn cũng sẽ nhìn thấy là ở cái giá trị này thì nó không cao và nó cũng không thấp. Cái động lực vị tha này của họ là ngay ở giữa Same thôi. with power. Tương tự như thế với quyền năng Same cũng with thế, economic. hay là với kinh tế cũng vậy, đều ở mức trung bình. Regulatory, this person is Về quy tắc systematic, thì người này là tính hệ thống rất cao, fairly high. tức là khá cao đấy. Theoretical, they're Thế còn intuitive. về lý thuyết They thì họ chỉ rely gọi là trực quan và trực on giác mà thôi. Their Họ hoàn toàn intuition or phụ thuộc vào cái street trực giác smart của mình, hay là cái nó gọi là cái thông minh đường phố đấy, versus book smarts. chứ không phải là thông minh dựa trên sách vở. Thông minh trường đời đấy, chứ không học trên sách vở. So when we look at this whole Cho nên matrix, khi mà chúng ta nhìn vào cái ma trận này ấy, these highlighted cách words toàn bộ, help thì to chúng ta sẽ create nhìn a thấy những cái picture từ nổi of trội the này nó sẽ giúp chúng ta motivations vẽ ra được một cái bức tranh of của this các cái động lực individual của cái con người đó collectively. So all một cách tổng together. hợp, tức là tất cả 7 thứ cùng với nhau. You Tức là can người này là người đòi hỏi also sự phát triển hay là gì? see Và thông qua đó patterns chúng ta cũng sẽ nhìn thấy được các cái khuôn mẫu in the descriptors, ở trong either cái where phần they đó, are supportive xem of one là nó another có hỗ trợ cho nhau lẫn không, hỗ trợ lẫn nhau không, or areas of conflict or hay tension. là họ nằm ở trong các cái giá trị đó nó bị nằm ở các cái lĩnh vực mâu thuẫn nhau. Okay, so practical Ví dụ ở đây and giữa cái supportive. tính thực tế và hỗ trợ. What is practical might not always be supportive. Tức là cái người thực tế thì thường có thể là không phải lúc nào cũng hỗ trợ. Or what is divergent Hoặc là xem cái sự khác biệt might not ở đây ấy, always be practical. đôi lúc không phải lúc nào cũng là mang tính thực tế. Okay. Okay. So we see how this works. So Và chúng ta let's sẽ go to nhìn the next xem step. là cái này nó phối hợp với nhau như thế nào. Và chúng ta sang cái slide tiếp theo. Okay. So now we get to the hard Và part. bây giờ chúng ta sẽ sang cái ready? phần khá là khó đấy.
Các bạn sẵn sàng để học cái phần khó đấy chưa? Thumbs up, everybody ready? Mọi người giơ tay, những ai sẵn sàng rồi thì giơ cái tay này lên ạ. Okay. Awesome. Okay. So now, this is how we read Và như vậy đây là cái cách our chúng ta đọc graphs. cái So sơ there are đồ, cái biểu several đồ này. things we're going to Có một look at. số điều chúng ta sẽ 5 nhìn vào things. đó. 5 Okay. thứ. So the first thing is the solid bar. Đó là Okay. cái thanh cứng đấy, And cái thanh that's cố định, right là here. cái thanh cứng màu đặc đấy. Chính là cái Okay, thanh so đặc. the solid bar. Chúng ta sẽ Okay. nhìn cái phần thanh đặc, đậm đặc đấy. And this solid bar tells us Và cái thanh đậm the đặc đấy nó score. sẽ cho chúng ta biết cái điểm số. So về động lực. 51 is here. Ví dụ 51 là điểm ở đây, Right here. 50 là ở đây, 61 right here. 61 là ở đây, And so on. và tương tự như vậy. Then we look at the shaded Và chúng ta sẽ area. nhìn vào cái vùng bóng mờ, shading, vùng bóng mờ. Okay. This represents Cái vùng bóng mờ đó thì the nó sẽ đại diện majority of cho cái people phần and lớn where they số người score. và cái điểm của họ ở đó. So the majority. Then we Đấy là see một the phần lớn box số người. plot Và right chúng ta here. sẽ nhìn thấy cái vùng hộp kẻ ở đó. This is where the Thì cái vùng hộp average kẻ đó là person cái phần scores gọi là cái người trung within bình this ấy. box. Trung bình là nó sẽ nằm ở chỗ đấy. This solid line in the middle of the Và average cái đường kẻ is thẳng ở nằm the giữa cái trung bình perfect đấy. average Nó score. gọi là đường That's điểm the chuẩn. norm Đúng là điểm line. chuẩn. Gọi là cái đường kẻ tiêu chuẩn. Okay. And then we're going to talk about Rồi, ranking, but I'm going to chúng ta sẽ wait nhìn on vào that. cái thứ tự xếp hạng. Thứ tự. So, here's how we look at this. Vậy thì đây là cái cách chúng ta sẽ nhìn vào cái biểu đồ. Remember we talked about Và nhớ importance ở đây là chúng ta nói về tầm quan trọng and impact. và tầm ảnh hưởng. So if you have a high score, Nên nếu như chúng ta có điểm cao that value is important to you. thì như vậy là cái giá trị đó là quan trọng đối với bạn. Okay. So for this person, Ví dụ với người này, the aesthetic is higher than the average because this cái điểm box thẩm mỹ của họ is thì the cao hơn average. điểm trung bình, bởi vì là cái ô kẻ đấy thì là They're điểm on the trung bình. higher end. Tức là họ nằm ở phía trên cao. Here's the norm line, so they're higher So than the với điểm norm. trung bình. Tức là Okay. cao hơn điểm trung bình. So it's on the higher end of important to them, kind of. Và tức là như vậy, tức là cái Not này nó cũng super quan trọng. important, not really Nhưng high. không phải là thực sự siêu quan trọng, không phải thực sự cao. Here are economic. Ví dụ ở đây là động lực kinh tế. Here is that box plot. Đấy là cái ô điểm trung They're bình. barely on the low end Thì of nó that nằm ở ngay dưới phía normal thấp, or the norm nằm or gọi average. là thậm chí tức là nằm ngay dưới thấp của cái ngưỡng trung bình đó. Notice down here how Trong khi low lưu ý ở this phía is, dưới này, how chúng ta xem far cái này it is là cái from the khoảng cách norm line. giữa cái đường chuẩn với cả cái điểm số ấy, cái khoảng cách nó rất lớn. Is theoretical important to this person? Thì như vậy là cái động lực lý thuyết này là không quan trọng đối với cái người này. Yes or no? What do you think? Vâng, theo các bạn thì cái điểm này, cái động lực lý thuyết thì cái việc học tập ấy nó có quan trọng với người này không? No. No. It's a low score, not important. Đúng rồi, về điểm But thấp cho nên là cái này không quan trọng, nhưng it's going to have a big impact chính cái việc đấy nó lại sẽ because có một it's cái tầm ảnh really hưởng rất far lớn, from the bởi vì cái norm khoảng line. cách giữa cái đường kẻ tiêu chuẩn với cả cái điểm của họ ấy là một cái khoảng cách rất lớn. Cho nên cái That impact, cái is tầm ảnh the hưởng rất ranking. lớn. Thì đấy sẽ là cái thứ tự xếp hạng của cái tầm ảnh hưởng. So this value, Cho nên cái giá even trị though it is này a very low score, dù là nó is điểm going rất là to thấp, be the number nhưng mà one nó sẽ là impact cái giá trị có ảnh hưởng số 1 on this person's decisions. đến cái người này, đến cái quyết định của họ. Okay.
So whether a value or motivator Cho is nên là dù important to cái you or not, tức là cái giá trị đấy nó quan whether trọng it's a high không ấy, or dù low nó là điểm score. cao hay là điểm thấp. High means it's important to Cao you. thì có nghĩa là rất quan trọng. Low means it's not. Còn thấp thì có nghĩa rằng là In the không quan middle, you could go either ở way. giữa thì mình có thể đi theo chiều này hoặc chiều kia. The key to knowing Nhưng cái how điều quan trọng mà để phải that biết ý, là chúng ta phải motivator biết will xem be là cái ảnh hưởng ấy, cái ảnh hưởng của loại động lực này lên chúng ta sẽ là như thế nào. whether high or low, Dù bất kể điểm thấp hay là cao thì chúng ta đều phải biết là nó ảnh hưởng như thế nào. is how far it is from the norm. Và cái mức độ ảnh hưởng nó sẽ quyết định bởi cái độ xa khoảng cách giữa cái điểm thực với cả cái điểm chuẩn. So look at this person's power Cho score. nên ví dụ nhìn vào cái người này, cái địa động lực về quyền lực của họ ở đây It's right at the norm line. là đúng bằng chuẩn đường kẻ tiêu chuẩn. So that means this is not going to be very impactful. Thì cái động lực này nó sẽ không có ảnh hưởng quá nhiều với cái người đấy. They don't really have a passion Họ thực for sự không having có một cái power. đam mê để có thể có quyền năng, có quyền lực ở đây. It's just average for them. Nó chỉ là ở ngưỡng trung bình với họ mà thôi. This score is on the low end of Thì nằm ở average. cái đường thấp của trung bình đấy, tức là cái đường thấp nhất của cái khoảng trung bình. So even though it's a low economic, it's Nên ở đây chúng ta far thấy from the mặc dù norm nó là line. thấp, động lực kinh tế thấp và nó xa hơn so với cái đường chuẩn. Cho nên cái tầm ảnh hưởng So nó it's sẽ a lớn thứ two. hai. Tức là không quan trọng ở đây là không quan trọng so với cả cái đám đông, với cả cái ngưỡng trung bình thôi, nhưng bởi vì cái khoảng cách này nó vẫn rất lớn, cho nên rằng là cái ảnh hưởng đấy nó cũng chúng ta nó sẽ tạo ra một cái ảnh hưởng đến cái quyết định cũng như cái hành xử của em. Ok. Ok. Họ không coi trọng cái đấy, chứ không phải là cái, nhưng chính vì cái việc họ không coi trọng ấy nó sẽ mang lại cái hậu quả. Hiểu chưa? Được chưa? Cái này là ví dụ của người đánh ngồi lên viết cá nhân rất là cao nhưng mà viết không biết là mình giỏi. This is one mentioned that this graph is showing a person that don't want to learn but want to be stand out in the crowd. Yeah, they don't necessarily have a passion for learning. That's correct. They are a situational không có đam mê học learner. hỏi. Họ là người Correct. học theo tình huống. Họ học theo tình huống. Ở đây là situation learner, tức là ở cái ngưỡng đấy. Tức ở đây không cứ là họ không học tí nào đâu nhé. Tức là mình phải nhìn xem là cái điểm đấy nó nằm ở cái thang nào trong cái sơ đồ, các cái từ mô tả ấy. Họ không chủ động học thôi. Chứ nó không phải là thấp hẳn đâu. Dựa trên cái khoảng cách giữa cái điểm số so với lại cái điểm chuẩn đúng không ạ? Chuẩn. Okay. Vậy thì là như vậy thì cái khoảng cách nó lớn thì ảnh hưởng càng lớn. Nó nhỏ thì muốn phân biệt sự khác biệt. Và phân biệt Khác biệt giữa cái khoảng cách nó lớn nhỏ thì nó ảnh hưởng như thế nào? Hay là mình phải dựa khoảng cách càng lớn thì ảnh hưởng càng lớn. Và nhưng mà mình đang dùng từ ảnh hưởng lại là ảnh hưởng. So cả hai theo hai chiều. Yeah, they have a question about I mean how we define the impact. Yes. And how we explain the impact. I mean is that impact is positive or negative? So the impact is the ranking. Đấy, thì tức là chính cái thứ tự So cái the most impactful
for trong 7 this cái này person chẳng hạn, trong tình huống này thì cái is yếu the tố number gây ảnh one, hưởng nhất chính and là that's cái low yếu tố theoretical. là cái động lực kinh tế, động lực lý thuyết thấp của họ là cái tạo ảnh hưởng lớn nhất. The second most impactful for this person Và cái động lực thứ hai mà sẽ ảnh hưởng đến quyết định hay là is đến hành động low là economic. chính là cái động lực kinh tế thấp. The third most Cái ảnh impactful hưởng, cái mà động lực gây ảnh hưởng is lớn thứ ba higher chính là individualistic. cái động lực kinh tế It's cao, not super động lực high, cá nhân cao. Mặc but dù đây không phải là siêu cao, it is higher than the cái khoảng average. cách tức là nó cao hơn so với cả cái ngưỡng trung bình mà. So when you are outside of this average box, Khi mà chúng ta nằm ở bên ngoài cái ô trung bình you're either đó, going to be higher or nó là lower thấp hay là nó là cao than the average, and it will so với have ngưỡng trung some bình, impact. thì chắc chắn là cái việc đó nó sẽ có một số cái ảnh hưởng đến quyết định cũng như là đến hành động của chúng ta. Now, the least impactful for this person Cái mà ít ảnh hưởng nhất are the ones that are right inside that average. chính là cái động lực mà This nằm one is đúng right ở trong on the cái norm. ngưỡng trung bình này. Và So cái này nó it's nằm not đúng trong cái chuẩn. impactful at all. Và khi nó nằm ở trong chuẩn thì nó sẽ không tạo ra ảnh hưởng lớn. Altruism is inside. Cũng như là cái đam mê, cái vị tha nó cũng nằm ở bên trong cái ô trung bình. Okay. Regulatory is just barely above that average. Quy tắc thì hơi A vượt lên little trên. bit on that high side. Vâng, ở bên trên theo ngưỡng cao. But the most impactful will be their low theoretical, Thì như vậy là cái lower economic, lớn nhất, rồi sẽ đến thứ hai higher individualistic. rồi cái thứ ba sẽ là đến cá nhân. Okay, now we wait for the question. Okay. Just wait for the question. Tức là chị ý của chị Lan là cái động lực mà nó cao hay nó động lực nó thấp, nó quá cao hay nó quá thấp, nó đều dẫn đến cái thái cực không tốt, đúng không ạ? Ví dụ như thẩm mỹ cao quá thì là gì? đúng rồi. Đúng không ạ? Cho nên là cái quá cao hay quá thấp nó đều là không tốt hết á. Vậy thì cái ở đây chúng ta cũng sẽ không hiểu là tốt hay không tốt, mà chúng ta chỉ hiểu rằng là cái đam mê của cái người đó. Nếu mà làm gì mà họ chọn một công việc chúng ta làm gì thì người này sẽ là tốt. Chứ không phải là thành công là mục tiêu cuối cùng là họ chọn công việc gì. Và chúng ta phải nhớ ở đây là chúng ta đừng dùng từ là không tốt hay là tốt. Không có cái gì xấu và không có cái gì tốt cả, chỉ có là xấu hay tốt trong bối cảnh nào mà thôi. Trong công việc nào mà thôi, trong môi trường nào mà thôi, nên nó rất là có phù hợp với không thôi. Thế mà ở đây mọi người nhớ lại tức là cái ô màu này, tức là cái ô mà xám, đầu tiên để mình hiểu ý nghĩa là cái ô xám này thì là hầu hết mọi người, phần đông số lượng mọi người là đều kết quả nằm ở trong cái đống này, cái đống mờ này. Thế còn cái ô con kẻ này thì nó sẽ là cái điểm trung bình. Trung bình của phần đông dân số ấy. Thế thì ở đây nếu như mà chúng ta nằm vọt lên trên cái ngưỡng trung bình thì tức là cái người đấy, cái ham muốn hay là cái khát khao của họ về cái mảng nó rất là mạnh, rất là lớn, cao hơn người khác. Thế còn nếu như nó thấp hơn thì họ cũng có đam mê, nhưng mà đam mê ngược lại. Họ rất khát khao nhưng mà là khát khao với cái ngược lại với cả cái giá trị này nó phản ánh. Ví dụ như là cái người này thì là nó thấp ở đây, cho người này không có đam mê học tập. Hoặc người này nếu như cái này nó vọt lên trên này rất là cao, nó sẽ có đam mê về nghệ thuật hay đam mê về thẩm mỹ cao. Ví dụ là một ví dụ đơn giản là ví dụ nói về học bình quân của Việt Nam chúng ta là học 12. Ví dụ vậy là bình quân của người Việt Nam học 12 thì cái người đó chỉ học cấp 1 thôi chẳng hạn. Thì lúc đó cái người cấp 1 so với lại bình quân của quốc gia là 12 thì chắc chắn ta thấy là người ta rồi. Đấy là một dùng cái tiêu chí, một cái tiêu chí là lớp cấp độ học vấn để đo, là có nghĩa một người trình độ văn hóa để đo. Cái học á là trình bình quân của số người trên thế giới, đúng không? Còn cái học á là cái bình quân ở trong đó, rồi mình so với cái học đó để so mình với người bên ngoài. Hình dung được chưa? tức là cái bóng mờ là cái bóng mờ là số đó. Còn cái một á là bình quân trong cái bóng mờ đó. Còn cái số của mình là sau với cái chuẩn bình quân đó. Được chưa? Vậy thì ví dụ như
thì làm sao người đó sẽ là người thành công hay là gì đó trong cuộc xã hội. Tức là các bạn có chuẩn thì mình sao? Ở cái chỗ này thì cái chuẩn này là chuẩn của anh nghĩ là chuẩn của thế giới. Chuẩn của thế giới. Khác với cái ở Việt Nam của mình. Đương nhiên. Thành ra là nếu mà so sánh với Việt Nam là tốt nhất. Làm sao sao Việt Nam được? Test đâu có phải test Việt Nam. Test lại trên toàn thế giới. Không có lấy số Việt Nam rồi. Mình lục ở đây đâu mà không biết là giống hồi nãy mình nói rồi. And Chuẩn ở đây thực ra nó không phải theo nghĩa địa lý đâu, mà nó sẽ theo nghĩa là phân tích cả về tâm lý tự nhiên của con người nữa, cái động lực tự nhiên của con người nữa, và theo số lượng test. Số lượng test là ví dụ cái này nó nói là 100 năm thì bao nhiêu test là sẽ hay. Ví dụ nãy giờ một bài là sẽ thấy cái dịch của mình cũ quá, bây giờ cái này nó điều chỉnh. and Cho nên cái gì mà năm 2015 16 là giờ nó đã update lại rồi. Thậm chí cái bài test của mọi người mai mốt mà nếu mà mình and is that bài test mới là ra chưa rồi. Okay. okay? So Just one second. I need the battery for my computer. okay. Okay, done. Okay, we ready? Yes. Okay, good. Tiếp tục ha. Okay, Đúng rồi, so are you ready? Okay. Yeah, ready. Okay, good. So I'm going to explain this more. We have more slides to explain this. So we'll Tức là want chúng ta sẽ có các cái slide phía sau để giải thích thêm cái này nữa. So just quick review. So the solid bar and the number, Đấy là cái that's thanh your cứng ấy, score và cái thanh đậm đặc và con số in thì sẽ là each điểm số của dimension, bạn. and Theo that's từng shown loại on động the lực. bar graph. And Và nó that sẽ tells thể hiện you ở trong whether cái or thanh màu sắc not đấy. that Và nó value is sẽ cho bạn important to biết you. là cái giá trị đó có quan trọng với bạn hay không. Tức là mình biết được tầm quan trọng của loại động lực We đấy. got that part. Then we look at that shaded area. Thế còn So cái vùng that bóng mờ is where 50% of the đấy là nơi population scores. mà 50% điểm của dân số nằm ở cái vùng đấy. Then we have the box plot. Sau đây chúng ta có And cái that biểu đồ shows hình the hộp. range Thì that cái này nó makes sẽ cho mình up biết the cái nghĩa average hay score. là cái phạm vi tạo nên điểm trung bình. And it's based on the majority within the Và 50%. cũng dựa So, trên cái phần lớn của cái average of the 50% average. trong cái khu vực bóng mờ mà nằm cao hơn ngưỡng trung bình đấy. And I'm explaining that for the C's in the room. Và tôi sẽ giải thích cái này cho những người C cao ở trong phòng ấy. Okay. So then we have the norm line, and that is Rồi the chúng ta key. sẽ có cái đường kẻ chuẩn. That Thì đây shows the chính là median cái score for gọi là each cho cái dimension. điểm bình quân của từng loại động lực một. And the farther away you are from the norm line, Và cái khoảng cách chúng ta the xa ở more cái điểm chuẩn that đấy, motivator will have an thì impact nếu như on cái điểm your chúng ta decision. càng xa cái điểm trung bình đấy thì cái động lực đấy nó sẽ càng có tác động mạnh hơn. If you're far away from the norm, whether high or low, tức là dù chúng ta xa cái đường kẻ chuẩn đấy, you're dù gonna là xa feel thấp ở dưới hay là xa ở trên different cao, than thì other chúng ta sẽ people. cảm thấy khác biệt hơn so với người khác. Và bản thân chúng ta sẽ cảm thấy chúng ta khác biệt hơn so với người khác. In that motivator. Ở trong cái loại hình động lực We đấy. have the ranking. Sau cùng, chúng ta sẽ có cái phần thứ tự xếp hạng. And that tells us which Và cái score thứ tự is đó nó most sẽ cho chúng ta biết impactful rằng là to cái động your lực nào decisions. có tác động mạnh nhất tới quyết định của bạn. Okay, so now let's look again at Và chúng ta sẽ importance lại nhìn lại and vào hai thứ impact. là chúng ta nhìn vào tầm quan trọng Just và to chúng ta get nhìn this vào down. ảnh hưởng. Và chúng ta sẽ cùng phân tích cái này một cách rõ nét hơn. So importance tells us if I Tầm value quan it trọng ấy, thì nó sẽ and nói hai thứ. how Tôi có I coi trọng value giá trị it. đó không? Và tôi coi trọng nó như thế nào? And that's determined by the high and low score. Và cái đó nó sẽ được xác định bởi điểm cao hay là điểm thấp. Okay.
Now the most important thing here Và cái is điều quan trọng nhất ở đây if đó I là value it, nếu như that's mà tôi coi high trọng or điều low. đó thì If tôi it's coi trọng theo high, kiểu điểm it's thấp hay là important điểm to me. cao. Tức là nếu cái điểm của tôi If cao it's thì tức là low, điều đó quan it's trọng với not tôi. important. Còn nếu điểm đó mà thấp thì tức là điều đó ít quan trọng với tôi. Then we look at how I value it. Và chúng ta nhìn vào cái mức độ coi trọng ấy. Mức độ So coi the trọng score, đó như thế nào. whether Thì high cái or điểm low, số, dù có thấp hay là shows cao how I place thì value. nó đều thể hiện cái mức độ coi trọng giá trị đó của tôi. The next slide is going to make this very clear, so hang on. Các bạn cứ chờ một chút, vì cái slide sau nó càng sẽ làm cho chúng ta hiểu rõ hơn. So for example, Ở đây ví dụ high economic values a return on có động lực investment kinh tế cao ấy, thì sẽ for coi trọng self. hiệu suất đầu tư cho chính mình. But low economic Thế còn cái người mà động lực values kinh tế thấp investing for the thì lại sake coi of trọng việc đầu others tư nhưng mà là vì lợi ích của with người no khác need for a mà không return cần on hiệu quả đầu investment. tư cho chính mình. So high here Cho nên means ở it's đây important to them. ở đây cao, ở đây tức là cái điều đó quan trọng đối với họ. And how they value it is that they Và cái cách thức coi trọng của want a họ ở đây return on the là investment. họ sẽ đo lường cái hiệu suất đầu tư mang về cho họ là như thế nào. So hang on, I'm going to explain impact and then we're going to go to another Và slide chúng ta sẽ giải thích về cái tầm ảnh with hưởng a visual đáng, và sau đấy chúng ta sẽ nhìn hình ảnh to make để it chúng ta hiểu really rõ hơn clear. về cái này, để chúng ta hiểu thật rõ hơn nữa về hai cái tiêu chí này. Okay, so impact is how it influences my Thì nghĩa là nó decisions đo and lường actions. là cái giá trị đó sẽ ảnh hưởng như thế nào tới quyết định và hành động của tôi. And that's determined by the distance Và from cái the tầm ảnh norm hưởng đó line sẽ được xác định bởi khoảng cách so or với the cái ranking. trung bình đấy, hay là nó được xác định bởi chính cái thứ tự xếp hạng mà chúng ta đã xếp hạng. So impact is determined again Và by cái tầm ảnh how hưởng ở far đây from sẽ normal. xác định xem là cái khoảng cách ấy nó xa như thế nào so với cả ngưỡng trung bình. If the score is within the average, Và nếu như mà cái điểm số mà nó nằm ở trong ngưỡng trung bình, it will have less impact thì nó sẽ có ít ảnh hưởng hơn. because that need that need is without passion. Bởi vì cái nhu cầu đó hay là cái mong muốn đấy nó không có đam mê để thực hiện. Where the scores that are high and Còn nơi mà low có cái điểm số cao hơn ấy, hoặc have là thấp more hẳn xuống passion. ấy, thì nó sẽ có đam mê hơn. Okay. If 7 of 10 people Ví dụ nếu như có 7 trên 10 all người doing things the same way, đều làm công việc theo cùng một cách, only person who will thì be cái người duy noticed nhất ấy, mà để có thể and được also biết ra feel out of place và họ cũng sẽ cảm thấy là họ cảm thấy lạc lõng hay là họ cảm thấy khác biệt khỏi đám đông ấy, will be the outlier thì sẽ who được is gọi là người doing xuất chúng, things differently tức là cái người sẽ than làm việc everybody theo else. cách khác mà người khác không làm. Okay. And because people are looking to Bởi balance vì mọi người thì đều tìm kiếm cái sự cân bằng, an individual existence sự cân bằng giữa cái sự tồn tại cá nhân của mình with a shared community với existence, cái sự tồn tại của cộng đồng hay là cái nơi mà họ đang chia sẻ, being like that population thì cái đấy nó cũng sẽ giống như là, tức là cái việc mà giống như những người dân xung quanh hay là giống đám đông ấy, can have a big impact on có thể có một cái how tầm we ảnh hưởng choose to lớn behave. tới cái cách thức mà chúng ta chọn để hành xử. Okay, hang with me here. I'm going to show you this picture. Chúng ta lại sẽ chờ một chút, nhìn ở trong cái hình ảnh này. Okay, so here's the example. This is Đây là Jill, cái ví dụ của một cái anh tên là Jill. and we're going to talk about importance and impact. So remember, Và chúng ta sẽ importance nói về is cái if tầm I quan trọng value it và and how I tầm value it. quan trọng là tôi có coi trọng cái So giá trị for đó không, Jill, quan trọng như thế nào đấy. is Ở đây aesthetic important to her? Ở đây chúng ta nhìn thấy Thumbs cái động lực up, thẩm mỹ yes. có Thumbs down, no. có quan trọng với tôi không? Mình giơ tay nếu có. Thẩm mỹ là có, đúng không ạ?
Very important. Now, how she values it, vậy thì cái cách thức cô ấy coi trọng cái thẩm mỹ là như thế nào? Thì chính là cái từ kỳ dị, là cái từ nó mô tả cái this word is the how. Tức là cái từ này nó mô tả cái tính là coi trọng như thế nào đấy. How. Okay, so economic for Jill. Is it important to her? Có quan trọng với cô ấy không? Thumbs up or down? Thumb down, đúng không? Chúng ta giơ tay, nếu không quan trọng thì chúng ta giơ tay ngược xuống. Yep. It's not important to her, and how she values it is that she's satisfied. Của cô ấy là gì? Là cô ấy hoàn toàn tự hài lòng với cái đang có. Okay. Are we getting it? Chúng ta hiểu ý chưa? Đó. Okay, good. Okay, and we can go through. So individualistic, she's fairly high, and how she values it is that she is self-reliant. Là cô muốn là cô phải là người tự chủ. She's very high altruistic. Rất cao về she's sacrificial. That's how she values it. Gọi là hy sinh bản thân đấy. Đấy là cái cách mà cô ấy đánh giá cái giá trị vị tha của mình. Okay, so now we look at impact. How that influences her. Tức là chính cái chỉ số như thế thì nó ảnh hưởng như thế nào tới cô ấy hay là tới bản thân. So, what do you think, just looking at this picture, nếu như chúng ta nhìn vào cái hình này, which values are going to have the most impact on Jill? Lớn nhất đến Jill. Cái nào là cái có ảnh hưởng nhất? Economic, gì nữa? Economic. And regulation. Regulator, yes, regulatory. Regulator. And? Và gì nữa? Cái nào ta? Aesthetic. Yes, as well, exactly. As well, yeah. Because they're very far from the norm. Nó rất xa, tức là rất xa so với đường trung bình. Okay. She's also fairly high here, but là cô cũng khá cao so that would be next. Cá nhân. Nhưng mà cái đấy là mức độ ảnh hưởng thứ hai thôi, sau những cái kia. Okay. And then she also has, và cô cũng my picture is covering this up here, but I think relatively high theoretical. Tức là có thể khá cao về mặt lý thuyết. Okay. Does this make sense? Mọi người hiểu chưa ạ? Mọi người có thấy có ý nghĩa không? Tức là mình hiểu về cái cách đọc kết quả ấy. Mình phải biết là cái độ cao đấy nó tương ứng với cả cái từ nào, và cái từ đấy nó sẽ mô tả cái mức độ ảnh hưởng. Okay. Are we good, Anne? Okay. Okay, now somebody asked the question about the wants and needs. So here it is. Trả lời câu hỏi của Kaka về cái câu hỏi về mong muốn và nhu cầu đấy. So there we go. So if we are very high, above 85, or very low, teens or below, trên 85 ấy, hoặc là dưới 20 và thấp hơn ấy, thì đấy là điểm rất thấp. The very high and very low can be what we call risk zones. Có thể được gọi là cái vùng rủi ro. Risk zone ở đây là vùng rủi ro. So wants become needs. Và khi đó thì mong muốn nó sẽ trở thành nhu cầu. So wanting to lead versus ví dụ như là một cái người muốn lãnh đạo với cả cái việc cái người đó cần phải lãnh đạo. Wanting to win versus needing muốn to win. Chiến thắng và cần phải chiến thắng là hai cấp độ khác nhau. Okay, does that make sense? Hiểu hơn chưa? Okay. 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 So now let's summarize that. Và bây giờ chúng ta sẽ tóm tắt. Okay, so whether the scores are high or low, tức là cho dù điểm số ở đây cao the hay là motivators that are the farthest distance mà có cái khoảng cách lớn nhất above or below the norm, các khoảng cách đấy dù có ở trên cao hay là ở dưới thấp so với mức chuẩn, will have the highest influence. Cái đó sẽ có độ ảnh hưởng cao nhất. Which means it'll have
the Có nghĩa greatest rằng là impact nó sẽ tạo ra cái on ảnh hưởng mạnh decisions. nhất vào những cái quyết định được đưa ra. Both both low and high Điểm thứ scores hai ấy, đó là kể cả loại điểm số cao hay là điểm can số thấp have an influence on the thì đều choices we có make. thể có đến cái ảnh hưởng đến lựa chọn của chúng Average ta. scores in the mid-range Còn cái điểm trung bình mà nó nằm ở giữa ấy, ở trong cái hộp nhỏ ấy, create a normal degree of thì influence, chỉ tạo ra một cái mức ảnh hưởng vừa phải thôi. which is usually not noticeable. Và thông thường là cái ảnh hưởng đó chúng ta sẽ không dễ nhận thấy. The very high and very low can Điểm rất be thấp ấy, và risk cái điểm rất zones. cao ấy, thì đều có thể là vùng rủi ro. That's where the wants become Và needs. khi đó là mong muốn nó trở thành nhu cầu. And importance and impact are Cái tầm both quan trọng important cũng như là cái measurements tầm ảnh hưởng thì đều in là hai motivators. thước đo rất là quan trọng ở trong cái test động lực này hay trong các loại động lực này. Okay. How about a break? Bây giờ đến giải ra, chúng ta giải lao tiếp tí nhá. Okay, 10 minutes? Chúng ta sẽ dành khoảng 10 phút. Ok. Mới đầu nói phần lớn thì còn hiểu, lúc đó sau đó chỉ cần 50% là đúng, không hiểu gì hết. 50% dưới với 50% trên, bởi vì em thấy cái hộp ấy nó được chia làm 2 ngăn đó. Không, tức là cái ngăn dưới thì là ngăn thấp, còn cái ngăn trên thì là ngăn cao. Đúng rồi, thì trong cái nhóm đấy thì nó có thể lúc này nó thế này, lúc cái này nó thế kia được, nó linh hoạt hơn. Tức là trong cái trung bình đấy nó cũng có là 50 trên 50 dưới. Bởi vì cái quan trọng cái đường line ở giữa mới là đường trung bình, đúng không? Thì nó sẽ có 50 của cái trung bình ở phía dưới với 50 cái trung bình ở phía trên. Dạ. So, Anne, when we come back, we're gonna do some practice, and then I'm gonna wrap up. Yeah. Okay. They are discussing about some understanding about Excellent. the average. Okay. Because they want to make sure when they go back to the slide, can you go back to the slide, the slide that you explained for the high C about how we use the score? About I think about 5 slides before. That one. No, after this, yeah. After? No. Yeah. That about the score. Because when about the shading zone, you talk about the 50% score of the population. Yes. For each dimension. Yeah. And why 50% here? Because it's 50% of the score for each type of motivator. Right. And so let me go back to that. So we have that shaded area. That's 50%. Half of the population scores in that dimension. But what's more important than that is the box plot, which is the average score of everybody. Okay. They are the average of this. So we have our 50% of the population, and then this norm box is the average of this. Tức là cái vùng bóng mờ ấy thì là cái vùng mà 50% dân số là, tức là bình quân, tức là 50% là đều nằm ở trong đấy. Thế nhưng trong cái tầm quan trọng thứ hai, nhưng mà cái quan trọng thứ hai thì chính là cái biểu đồ hình hộp ấy, tức là cái nốt, cái chuẩn ấy, cái box chuẩn ấy thì sẽ là cái quan trọng hơn. Bởi vì cái box đấy thì nó sẽ cho chúng ta biết được rằng là so với cả cái bình quân đấy thì chúng ta là trên chuẩn hay là dưới chuẩn. Đúng rồi, So it's like the average of the average. Đúng rồi. Cái phần bóng mờ nó rất lớn mà. Rất lớn, anh có nói nó nhỏ đâu, nhưng cái câu này là không hiểu. Chỉ ra 50% thì My C's are thinking it through, aren't they? Yeah. Still want to understand about why 50%.
So remember, if you think big picture. Nếu như chúng ta nhìn vào cái bức tranh lớn ấy. When you have the majority of people who are behaving in a certain way, đều hành xử theo một cách. If we are within that majority, our behavior won't be noticed. It won't feel any different. There won't be a passion for it. Không có cái gì nhận biết cả. Chúng ta sẽ không nổi bật, chúng ta sẽ không dễ nhận ra cái sự khác biệt của chúng ta. Và trong đó, tức là khi đó thì chúng ta sẽ không có cái đam mê trong cái việc phải thể hiện cái đấy ra, hay là thực hiện khác đi. It's when we are outside of chỉ khi mà chúng ta nằm ngoài that average or what most people do, that will feel different and will do things differently. Và chúng ta cũng sẽ làm khác biệt đi. Yeah. Okay. Okay. Bây giờ có thể trong tình huống này là em sẽ phải giảm cái theoretical của em đi một chút ấy. Ở cái việc rằng là em quá quan tâm với việc tại sao nó lại là 50% ấy. Nhưng mà cái ý cô ở đây thì nghĩa là gì? Tức là khi mà gọi là để tính ra cái vùng bóng mờ thì người ta sẽ cần phải biết majority, là hầu hết mọi người đều hành xử như thế, thì tất cả những người nào mà đều giống nhau như thế thì sẽ nằm trong cái đám đông đấy. Thế sau đấy thì ở trong cái đám đông, cái đám mờ đấy ấy, thì người ta lại tính ra điểm bình quân nữa, là người ta phải cộng điểm lại để người ta tính ra cái điểm bình quân là như vậy, là như thế nào, là ở cái điểm bình quân chuẩn của cái loại động lực đấy nữa. Thế và nếu như điểm của em nó cao hơn cái ngưỡng bình quân đi thì em cũng sẽ có cái hành xử khác biệt đi. Hoặc là cái điểm của em nó nằm dưới cái ngưỡng bình quân đấy thì em cũng sẽ có cái hành xử khác đi theo từng loại động lực. Thế thôi. Thế và tất nhiên tức là để nhận biết ra cái mức độ khác biệt nữa ấy, thì tức là nếu như em nằm dưới, ví dụ em nằm dưới chuẩn nhưng em vẫn nằm ở trong bóng mờ thì cái đấy nó vẫn không rõ nét, là cái sự ảnh hưởng nó sẽ không rõ nét. Thế còn nếu như em nằm dưới mà em còn nằm dưới cả cái vùng bóng mờ nữa, tức là em khác biệt hẳn với cả cái lũ thông thường majority phần lớn mọi người rồi, thì lúc đấy mới là cái em nổi bật lên. Okay, about 4 minutes and then I'm going to give them some practice and we're going to take it to the finish line. Sound good? Tại vì 50% thì nó là bình quân. Okay, Anne, Anne. Tức là nó thấy theo cái gọi là cái nó gọi tính số như nào nhỉ? Tức là cái 50 nhưng mà là 50 ở giữa này. Ví dụ bây giờ chị nói em có 100 người, nếu như cái majority nó là 100, đây nó sẽ là từ 1 đến 100. Thế thì cái đường normal nó sẽ nằm ở cái 50 này, là cái từ thằng số nó sẽ là từ thằng số 26 đến thằng số 75. Thì cái đấy nó sẽ là norm. Đúng chưa? Đấy là phải một thằng cực kỳ high theoretical giải thích để cho em cái đấy. Bởi vì nhiều người ta chỉ cần quan tâm đến cái phần, tại vì cái score đấy nó sẽ phải là xếp hạng chứ nó không phải là cộng điểm bình quân không. Đúng rồi, nó vẫn chỉ là cái điểm chuẩn. Như thế cho nên em mới thấy cái bóng mờ đây nhé, thì 50 cái bóng mờ, cái phần này nó cũng sẽ chiếm ở cái 50 đấy. Cái khoảng đấy. Cái năng lực của cái công việc đó.
Okay, Ann, are we ready? Sao chị bị đá em ra? Ý sao vậy? We have about 8 minutes of just watching. Ok. Okay, let's practice. Cho nên chúng ta record cả về phần chúng ta nghỉ giải lao là đều bị quay hình lại hết rồi. Và chúng ta Okay, thực hành so let's practice. Ok. Vâng, bây giờ chúng ta sẽ thực hành. What do you see on this one? What's Vậy thì bạn nhìn most thấy gì ở biểu đồ này? impactful? Cái động lực nào là động lực ảnh hưởng nhất? Economic. Economic. And is it high or low? Và đây là cao hay thấp? Cao hay thấp? Thứ nhất là cao hay thấp? Low It's economic. very low. So is Very being low, là động lực này rất being thấp. competitive important to this person? Vậy thì cái việc cạnh tranh nó có quan trọng với người này không? Không, economic là cạnh tranh cơ mà. No, competitive is not important. Right, it's not. And so getting a return on the investment is Và not important to this cái việc mà person. hiệu quả đầu tư ấy thì không quan trọng với cái người này. And it's not important to the degree. Và cái Very không impactful quan because trọng là it's gì? so far Tức from là the nó norm. sẽ rất ảnh hưởng đến người đấy, là bởi vì cái cấp độ ảnh hưởng là nó cách xa so với chuẩn mà. Cho nên cái mức độ ảnh hưởng sẽ rất lớn. What's the next most impactful motivator for this Và person? cái gọi là cái động lực mà ảnh hưởng thứ hai, lớn thứ hai là động lực nào? Aesthetic. Aesthetic. And is it high or low? Is it important Và động or lực not? này cao hay thấp? Quan trọng hay không quan trọng? High aesthetic and very important. Very important because it's high aesthetic. Now I want to give you a tip. Và tôi muốn cho các bạn một cái bí kíp ở đây. When a person is, this is a really cool combination. So when a Đây là một person sự kết hợp mà rất là tuyệt vời giữa cái người này đó. this combination, high, low, high, tức là cao thẩm mỹ này, thấp kinh tế và or cao if cá it nhân. creates a V. Nó được gọi là chữ V đấy, nó tạo thành một chữ V giữa ba cái động lực cạnh nhau. Okay, if it's a V like this, nếu như nó tạo thành chữ V sâu như vậy, nghĩa là an họ artistic passion of có some một cái sort, đam mê về nghệ thuật trong một lĩnh vực whether nào it's đó. music Có thể or là âm nhạc, drawing có thể là or vẽ, hội họa. like me, Có thể như là tôi landscaping. thì là cái đam mê về việc gọi là trang trí And phong it's cảnh. only these three. When it Bởi vì có một creates, cái chữ V rất sâu this, như vậy, tức là ba cái thứ đấy nó sẽ tạo nên. and the deeper that the more và chữ V nó càng sâu, artistic passion tức they là cái have. người đấy càng thì cái đam mê nghệ thuật thì nó càng cao. Okay. Thế cái đấy có cao không? Thế cái đấy có không? What else is very impactful for this person? Thế còn cái tiếp theo nữa ảnh hưởng đến người này là cái nào ạ? Số mấy? Cái number 3, regulatory. Regulatory, and this is very low. Rất thấp. Very low. Cái này So là this cực means thấp. they want a lot of flexibility. Cái người này đòi hỏi sự linh hoạt rất nhiều. They're also very high independent. Now this is người này cũng có number cái tính 6, kinh tế but cao, mà ở đây nó là thứ still 6, tầm ảnh hưởng thứ 6. high individualistic, Nó vẫn là một người có low regulatory,
và động They're cơ quy tắc supportive. khác. Thì như vậy hai cái này nó hỗ trợ nhau, đúng không ạ? So this person Cho nên người này wants to be independent, have muốn exciting trở thành độc lập này, experiences, có những cái trải nghiệm tuyệt stand vời out này, as unique and special, nổi bật ở trong đám đông như là with một người no độc đáo rules. và đặc biệt này, nhưng mà không có quy tắc gì cả. Không có quy chế, quy tắc gì hết. Okay, what else is high or low? Tiếp theo một cái gì đó, động lực nào nữa là cao hay thấp mà có ảnh hưởng ở trong người này ạ? Altruism. High altruism. High altruism, là động lực Right. vị tha cao. Now what other motivator is going to support Và this high altruism? cái động lực này cao thì có cái động lực nào đi hỗ trợ cùng với cái này nữa? Economic. Yes. Đúng rồi, đúng Good rồi. job. High five. High five người nào nhận thấy ra cái kinh tế đi cùng với altruism. Okay, good job, good job. Rồi. Now, here's another interesting Và đây là combination. một cái sự kết hợp thú vị nữa ở người này. When you have high Là aesthetic khi mà bạn có cái thẩm mỹ cao and high theoretical, và lý thuyết cũng cao. so it's way over the norm, right? It's over the average. It's Và not cái này là super cách high, xa but so it's với high. cả ngưỡng trung bình đấy. Tức là cái này không phải siêu cao nhưng cũng là cao, 66 là cũng cao. Those two together Thì hai cái này đi cùng nhau is experimental. thì nó mang tính trải nghiệm rất nhiều. Các người này là người rất thích trải nghiệm. Thử So nghiệm high mới. aesthetic, remember, means they're Thẩm mỹ cao thì có nghĩa self-expressive rằng là họ muốn they're tự biểu đạt thân ra alternative, bên ngoài này, họ muốn luôn tìm cách and thay high thế, theoretical thích means thay đổi đấy, và cái tính lý thuyết rất I cao just nữa. want to Cao try nữa it thì just to see what nói it's rằng like. là tôi muốn thử xem là xem nó như thế nào. So that's a person who might experience with drugs, Ở đây cái người này sẽ có thể chẳng ví dụ thử dùng drug, thử dùng thuốc, alternative lifestyles. rồi thử So những cái phong just cách this sống mới. combination. Thì đấy High chính là here cái and người high mà here. gọi là phong cách thích trải nghiệm ấy, giống như cậu Travis Bell ấy, chắc là thế đấy. Bucket list. Okay, let's do another one. Chúng ta sẽ đọc thử một cái biểu đồ nữa. What do you notice on this one? Người này số 1 là gì ạ? Chúng ta nhận thấy tầm ảnh hưởng lớn nhất của họ là gì? Theoretical, very high theoretical. Yes, this Super person high. just knows it all. Cho nên người này gọi là biết hết mọi thứ. Or they think they do. Hoặc ít ra là họ nghĩ là họ biết hết mọi thứ. Okay, what else is going to be very Tiếp impactful? theo, một cái điểm nữa ảnh hưởng đến người này là gì ạ? Động cơ nào ạ? Cao hay thấp? Chúng ta sẽ nói luôn là động lực đấy là cao hay thấp nhé. Low economic. Low economic Ừ. and low power. Và So those low support cả each cái other. power nữa. Tức là They're hai not cái này competitive đi cặp cùng nhau. and they Nó don't vừa need to không be in cạnh tranh control. mà lại vừa không có nhu cầu về kiểm soát. What about this? Tiếp theo ạ, chữ V của họ thế nào ạ? Có chữ V không? Yes, they have the V. Yes. They And have what the does V. that mean? Thì điều này có nghĩa là gì? They have a passion in they have some artistic artistic talent in something. High five. Woo! High five, đúng rồi đấy ạ. Good job. Đang muốn biểu đạt bản thân mà. Good job. Ơi. Is there any V? Yeah, they observe a V between high economic, low individualist, and high power. Is that a V? No. Can you a V? It's only with these three. Không, tức là ở đây cũng chỉ có 3 chữ Only V. these three. And it's Ở đây- because, here's why. Và Because this is expression có cái chữ V and ở 3 this is cái động lực đầu expression. thôi. Bởi vì hai This is cái self-expression individual là cái gọi là and this expression là is cái biểu đạt bản thân ra ngoài. expression cái thì là just for the biểu đạt. sake of standing out. So Tức it's là một cái thì là biểu only, đạt về Oops, mặt giá sorry. trị thẩm mỹ, nhưng mà còn một cái thì sẽ lại only là these three. thì biểu đạt về cái gọi This là is not để a nổi bật trên creative đám đông V. thôi. Chứ chúng ta không tính đến cái chữ V, economic, individual và power.
Yeah, that's not a creative V. It has to be Đấy không phải là aesthetic, V. economic, Tức là chỉ có individualistic. 3 thứ là thẩm mỹ, kinh tế và cá nhân thôi, thì nó sẽ thể hiện cái tài năng nghệ thuật hay là cái sự độc đáo muốn biểu đạt về nghệ thuật. Okay, so Vậy thì với người này, this combination right here, low cái sự kết hợp aesthetic, ở đây thấp thẩm mỹ này, high economic, cao kinh tế này, is a workaholic. thì đấy là một người nghiện việc, tức là không gọi là nghiện làm việc đấy. Workaholic là nghiện làm việc. So low aesthetic, remember it's form Và các bạn nhớ rằng là cái versus thẩm mỹ thấp form này, versus function. So this tức is là the person who hình thức doesn't và care what chức their năng office của người looks này like. không quan tâm đến việc là văn phòng của mình trông như They're thế nào. just there to work. Họ chỉ ở đó để làm việc mà thôi. High economic, Nên tính they're công ty, tính kinh competitive. tế rất cao, tức là họ tính cạnh tranh rất cao. Now add high power to that, Và họ lại còn có cả cái quyền năng cũng cao and nữa, high theoretical to that. và lý thuyết cũng rất cao. They're going to be a know-it-all, Tức là cái người này là người muốn biết tất cả, in control, muốn kiểm soát and workaholic. và nghiện làm việc. Do they like to follow rules? Họ có thích tuân thủ không? Có thích tuân thủ quy tắc không? No. No. Notice this too. High Và economic chúng ta nhận thấy cái cặp là gì ạ? Thấp with về low altruistic. cao kinh tế nhưng mà lại thấp vị tha. So they're more suspicious of people. Cho nên là họ sẽ có tính nghi ngờ người khác. They might help people, but Họ có if thể giúp they đỡ mọi do, người. Nhưng mà nếu như mà họ giúp they want a return on that investment, thì họ muốn là phải có cái kết quả ngược trở lại. and they'll want to know that that person Và is họ muốn doing biết rằng something to là help cái người themselves này as có well. làm, tức là cái người mà họ đang giúp ấy có tự nỗ lực để giúp chính mình hay không nữa, chứ họ không có giúp vô điều kiện. Notice that almost all of these, actually all of ta them, lưu ý là tất cả all những of these are way outside of this cái norm xa, box. tức là nó cách xa cái hộp mà chuẩn ấy. Every one of them. So they're all going to have a big Tức impact. là tất cả những cái động But lực in này this đều order. có cái ảnh hưởng One, lớn tới two, con người này, 3, nhưng mà theo 4. thứ tự quan trọng, theo thứ tự 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 như vậy, là do cái khoảng cách xa với cả cái đường chuẩn đấy nó khác nhau, nhưng mà nó đều cách rất xa cho nên là đều có ảnh hưởng. Okay. Okay, one more. Chúng ta sẽ có một cái sơ đồ nữa. Su không biết phải tập trung chính vào cái gì và tại sao. Thì dựa trên cái biểu đồ này mình sẽ giúp cô ấy nhận biết ra được cái tập trung của cô sẽ là gì. This person is low individual motivator. Yes, Low most priority. impactful. So this low individualistic, có tính cá nhân thấp này. remember they want to be autonomous. Thì gọi là họ muốn trở nên vô danh ấy, đúng không? They don't want to stand out. They want to be autonomous. They're still a part of the group. Họ vẫn là thành viên của một cái nhóm đó, nhưng mà không muốn nổi trội trong nhóm. What's the next impactful? Vâng, cái ảnh hưởng thứ hai của cô này là gì? Là cô lười học, đúng không? She don't like to learn. She don't have enough knowledge to decide for herself. Well, she could. Just might not have it offhand. Này là gì? Tức là cô không có ngay trong tay thôi. So remember, low theoretical doesn't mean they don't have knowledge. It means they'll only focus on the knowledge they need for right now. Điều này là tức là họ chỉ quan tâm đến cái kiến thức mà họ cần cho bây giờ mà thôi. If it's something they're passionate about, tức là có một cái they'll learn whatever they need to learn mà họ about. đam mê ấy, thì họ sẽ học, họ sẽ lại rất là hăng say để học, nhưng mà chỉ học cho cái thời điểm đấy thôi.
But if Nên cái they đấy don't không liên need quan to tới- know right now, nếu như mà then họ they không won't cần care phải about bây that. giờ thì họ sẽ không quan tâm đến cái đấy. Nên nếu như tại thời điểm bây giờ đang không cần biết cái đấy thì họ sẽ không quan tâm. They Nhưng họ will biết nguồn rely gốc, more on their họ là cái instinct họ sẽ phụ thuộc nhiều versus vào cái trực quan, trực giác intellect. của họ hơn là cái trí tuệ của họ. Notice Và almost đây, all of these are way outside tất the cả norm. những cái động lực này thì đều cách xa với cả cái đường chuẩn. The only one that's not is Chỉ có this cái one. mà không cách xa đường chuẩn là cái power thôi. So power is going to be the only one Nên là power sẽ là cái động lực duy nhất that they don't have a passion for. mà cô không có đam mê với cái All lĩnh vực đấy. of these others Tất cả are những cái khác way outside of the norm đều cách xa so với cả đường and chuẩn. will have an impact. Và như vậy nó sẽ có cái ảnh hưởng đến cô ấy. Okay, you want one more? Chúng ta có muốn có một cái sơ đồ nữa. Yeah. Okay. Yeah, Katie, can Yes. you go back to the other slide? Whoops. Yes. Okay. Here you say that she doesn't know what to focus on is because she have too many motivators that influence her decision. Yes. Oh, I forgot to look. Oh, sorry. I forgot to look at the question at the top. Explain I'm the a bad question. student Yeah. right now. Yeah. Okay. So why doesn't she know what to major Tức in? là vậy tại sao cô ấy lại không biết là cái tập trung? Just say it again. So the question up here, why doesn't she know what to major in? Yeah, tức là cô không biết tập trung vào cái gì. Because they say that because she got too many passion to do many things. Sure. And what is she most interested in? Tức là ở đây chị có nói tức là cô này không biết mình phải tập trung vào cái gì bởi vì cô có quá nhiều cái động lực hay động cơ để làm các việc khác, có quá nhiều thứ đa dạng. Thế thì ở đây cô muốn cái gì nhất? Nếu nhìn ở đây thì thấy cái số 1 sẽ là gì? She wants to make more money in order to give to other people. Very good. Very Rất good. tốt. Who was that? Who was Ai that? nói cái đấy đấy ạ? Yeah, Jack. Yeah, stand up and take a bow. Vâng, hãy đứng lên. Okay, so she wants to be autonomous. Tức là ở She đây doesn't thứ want nhất to là stand cô out. thì không muốn nổi trội, không muốn nổi bật She's lên. low theoretical, which Gọi means là cái động lực there's a really good chance that her parents want her to go to college, tức là sẽ có một cái cơ but gọi she là doesn't tình huống là necessarily bố want to. mẹ muốn là cô ấy phải đi học nhưng mà cô thì lại không muốn đi học. She wants to do for others, Cô muốn đi but at the làm same giúp time, người she khác. wants a return on the investment. Đồng hành với cái đó là cô cũng muốn có cái hiệu quả đầu tư với cái việc đấy. And she wants to do the right thing. Cô muốn làm điều đúng đắn. So when you put all of that together, khi mà chúng ta kết hợp tất cả những thứ đó lại với nhau, she has a lot of different interests. Cô có rất nhiều các cái mối quan tâm khác nhau. And is likely wanting to please her parents. Là muốn gọi là phản đối lại, chúng ta không muốn phản đối lại bố mẹ. And she wants to make sure that they get a return on their investment. Và chính vì thế lại muốn là bố mẹ cũng sẽ phải có được cái hiệu quả kinh tế, tức là thu về được cái hiệu quả đầu tư của họ. And so because she doesn't necessarily want the book smarts, she's likely feeling conflicted. Tức là cô ấy không muốn đi học Because trong she tình huống này, doesn't know what to do. Đấy, và cô ấy có một cái sự mâu thuẫn giữa cái việc đó, giữa cái việc vì động lực kinh tế, động lực học tập thì thấp và không muốn bố mẹ phiền lòng vì cái việc là phải muốn cô đi học. Thế và chính vì vậy mà cô ấy có một cái mâu thuẫn nội tại ở đây, trong cái việc là không biết làm gì tiếp theo. Okay, does that make sense? Hiểu chưa? Okay, one more. Okay, một cái nữa.
June is upset with her Cô này husband. đang rất thất Why? vọng với chồng của mình. Tại sao? Chồng mải đi kiếm tiền. Trong tình huống này là chồng thì mải đi kiếm tiền quá, trong khi chẳng quan tâm gì đến thẩm mỹ của cô ấy, đúng không? Hay là gì đó. Mọi người thử diễn giải cái cách hiểu của mọi người xem nào. This person have very low economic, tức là động cơ kinh tế là thấp này. But very high. Cái gì? Cô làm gì nào? She work in an artistic field. She loves beauty. Right? And, she has a very deep creative V. Yes. Yeah, but her husband have a very low aesthetic. That means he doesn't care about aesthetic. Maybe. And maybe he also very high economic. Maybe. Workaholic. That means her husband work a lot. Okay, what if we don't know any of that for sure? What can we see just from her graphs? Nếu như chỉ nhìn vào biểu đồ của cô ấy thôi, không suy đoán gì từ người chồng ấy, thì mình sẽ đoán được gì từ cái biểu đồ này của cô ấy? Look at how low this is. Thử nhìn xem cái động lực kinh tế rất thấp như vậy. She may lose her belief in making money, maybe due to some of her past experience, but that why make her have a very low economic motivators. So remember that low economic means you're satisfied with what you have. Nhưng các bạn nhớ ở đây là cái mức thấp nhất của kinh tế ở đây là bạn hài lòng với những gì bạn có. So you're more focused on others and you don't want a return on your investment. Nhiều thứ khác nhưng mà lại không chú trọng vào hiệu quả đầu tư của mình. But remember, nên các bạn nhớ that là economic is not always about money. Ở đây không phải lúc nào cũng liên quan đến tiền. It can be time or resources. Hoặc là nguồn lực nữa. So look here. Nhìn ở đây, self-sacrificing. Cô đang tự hy sinh bản thân mình đấy. And low power. Và quyền lực. She's not going to fight for what she wants. Nên là cô sẽ không chiến đấu cho những điều mà cô ấy muốn. And she doesn't want anything in return. Cô cũng không muốn là phải thu gì về cho cái việc nỗ lực của mình cả. So over time, she is very likely constantly self-sacrificing, doing and doing and doing for him, and even though doesn't necessarily want a return on the investment, lại hoàn toàn không muốn gọi là phải thu gì về trong cái việc nỗ lực đó. Everybody wants to be appreciated. Right? And so she's likely not experiencing that. We don't know for sure. But that's the biggest thing that stands out here. Cô không chưa được trải nghiệm cái đó. Đấy. Cho nên đấy là một cái sự khác biệt rất rõ nét nó thể hiện ra ở đây. Now on a side note, what else do you notice about her? You did already point out she has a very deep creative V. Gọi là có cái chữ V rất sâu ở đây. What else? Chúng ta sẽ phát hiện ra cái đấy rồi. Cái gì nữa? Chúng ta quan sát thấy cái gì nữa ở đây? High aesthetic and high theoretical. What does that mean? That means love to experience. That means yes, she likes to experiment. Tức là cô rất thích được thử nghiệm, trải nghiệm. Okay, very good. We have 19 minutes, so I want to get through these last slides. Chúng ta sẽ có tiếp một cái slide cuối cùng nữa. So real quickly, what's easy to see in the graphs? Vậy thì chúng ta sẽ cùng xem là điều gì dễ nhìn thấy nhất ở các biểu đồ.
đọc và mức ảnh hưởng của từng động lực, nhưng khó là có cái tương tác giữa các động lực với nhau. Then we easily see the importance and the impact of each motivators. Yes, But so very high, very low. High, very low. Yeah. Yep. And we have the difficulty in seeing the combination between the different motivators. Yes. Yes. Okay. So that takes time, but you're vậy cái đó nó sẽ cần thời gian. Nhưng mà các bạn đã làm khá tốt đấy trong cái việc nhận biết đấy. Okay, so here are some things that are in the report that you should know about. Đây cũng là một số những cái động lực giải thích trong báo cáo mà chúng ta cần phải biết. So in part of your report, it will give you trong cái bản báo cáo for each motivator các bạn gọi là mô tả kỹ hơn what the low is energized by and what the high is energized by. Gọi là truyền năng This is a great study page. Sẽ được nhận năng lượng bởi cái gì? Đây là một cái trang rất là tuyệt vời để nghiên cứu. Okay. Another great page is và this một cái one. trang nữa đó là cái trang này. Because when you look at the graph, khi chúng ta nhìn vào sơ đồ ấy, sometimes you can't tell if it's on the high side or the low side. Đó là thấp hay là cao, tức là So this tells you and it gives you cái này thì nó sẽ giải thích cho bạn luôn là mức độ cao hay thấp và cái mô tả chi tiết cái ý nghĩa của cái điểm đó là như thế nào. Now I know that's in English, Anne, but tôi biết là cái phần này thì nó bằng tiếng Anh. Okay. Trong bản báo cáo tiếng Việt thì nó sẽ được dịch ra đấy. Okay, and then we have và chúng ta sẽ có cái matrix, and they have that in Vietnamese as well. Cái bảng ma trận này nữa, và cái bảng ma trận này thì chúng ta cũng sẽ có bằng tiếng Việt. Cái link tiếng Việt mới là chưa ra. Dịch xong hết gửi rồi mà. Sao thấy bên kia không update ra cái đường link nhá. Còn báo cáo tiếng Anh thì đã ra được như này rồi thì. Okay. We have Katie. We have we to update because somehow our Vietnamese version is still in the old version and it doesn't appear as the English version that we already got. So this isn't this is the one you guys sent me. Yeah, no, I mean not the PowerPoint. I mean the report version. Oh. Yeah, so maybe that one I need to talk with Brandon, right? Or Jennifer about yes. So this is is this you're saying this is a different version of what you have? Yeah. Oh, okay. Now I mean that in the report, the real report. Yes. The English version is the same as you show in the PowerPoint. Okay. But Vietnamese it doesn't. Vietnamese is still the old version. Oh, I did not. Okay, that's good to know. Yes, you can talk to Jennifer and Brandon about that. Okay. I'll talk to Jennifer for sure. So I apologize. Okay. So do you want me to go over what's in here then, Anne? Okay. Yes. Okay. So, and obviously you can just translate. So we have a statement of what the motivator is. Trong bản báo cáo so chúng for ta cũng sẽ có từng trang để individual motivator page, với mỗi một cái trang mà mô tả động lực, you have a statement nó sẽ nói of what the motivator is. Cái động lực đó, ý nghĩa của nó là gì? Then you have some universal assets, meaning what you're strong in. Cái chung ấy, cái điểm mạnh chung của cái loại động lực này khi mà what drives you, and several statement sets there. Rồi your advantages, quan trọng ở đây các cái lợi thế của chúng ta, your growth opportunities, cái cơ hội để phát triển, and a path for learning. Gọi là cái con đường để học tập, để phát triển học tập thêm là cái gì? Okay. And then just like with DISC, và cũng giống như là với DISC, we talk about adaptability. Về cái tính thích ứng. Tính thích ứng của các loại động lực. What this does is it helps us to know what questions to ask people in order to figure out
what có their thể most important phát hiện motivators are. ra là cái động lực quan trọng nhất của họ là gì. Đã thông qua cái hệ thống câu hỏi này. So we talked before about how do we know Đấy, lúc what trước other chúng ta có people nói là value. thế nào để chúng ta So biết this được rằng will là guide người ta coi you trọng cái gì. in Thì questions cái bảng you câu can hỏi này ask nó sẽ giúp in cho các order bạn để to bám theo để determine hỏi, that. để có thể xác định từng loại động lực của cái người đối diện mình. Okay, and then Và rồi we talk about small steps chúng ta sẽ nói về and cái big gọi là cái results. kế hoạch phát triển, tức là gì? Một bước đi nhỏ thôi nhưng mà lại mang lại kết quả lớn. So no matter what your motivators Vậy thì, are, tức là cho dù bất kể bạn có là động lực của bạn là gì, what's important is một cái điều rất finding là quan trọng đó harmony là with the tìm ra world, được cái sự hài hòa với thế living giới. what you value. Chúng ta sống với những cái giá trị So mà what mình coi works, trọng. what doesn't work. Điều nào là hiệu quả, điều nào là không hiệu quả. Learning where do I excel and what motivators are Chúng ta engaged sẽ hiểu rõ rằng là chúng ta xuất when sắc ở I trong excel. việc nào, và khi mà tôi thể hiện cái đó thì cái What tôi sẽ sử motivators dụng need giá trị nào attention? của mình. Are Rồi there cái loại any động lực nào sẽ motivators cần được chú ý đến. that are important to me Có cái loại động lực or nào that mà have nó an quan trọng impact đối với tôi, nó có một cái that ảnh I'm hưởng ignoring? với tôi mà tôi lại đang bỏ qua hay không? What harmful influence might I eliminate? And Rồi what là có cái positive loại động lực influence nào can mà I tôi act on? cần được chú ý thêm, hay là loại nào tôi cần phải, cái loại động lực nào tôi phải loại bỏ cái tác động xấu đi. Okay. Và tôi có thể hành động dựa trên cái tác động tích cực nào, cái động lực tích cực nào. So I'm going to give you just a quick introduction Tôi sẽ cho các bạn một cái giới thiệu nhanh nữa giữa cái mối quan hệ tương tác of how DISC and motivators come together. DISC và cái động lực này nó phối hợp với nhau như thế nào. Okay. So as you can imagine, some of the motivators đây là có một số cái động lực tend to correspond with some of the DISC styles. Một vài cái phong cách hành vi DISC nhất định. These are common patterns, Là nó sẽ có một cái sự but it's not always the case. Nhưng mà không phải lúc nào nó cũng là như thế. So I can tell you that with aesthetic, tôi có thể chẳng hạn với aesthetic chẳng hạn, cái động there's lực no correlation. DIS or C, any of them can be high aesthetic đều or có low. cái động lực thẩm mỹ cao hay thấp. No correlation. Tức là không có cái mối liên quan. Không có Economic. Which style do you think? Theo tính kinh tế thì các bạn nghĩ là nó gắn với cái phong cách nào? Most compares to the economic. This D. Dominant. They just say about dominant. Yeah. I didn't. Sorry, I revealed them all. Cô lộ hết được câu trả lời cho tất cả các loại. Yes. Individualistic would be the I. Chẳng hạn như là cái tính như Now this is the old. Sorry. Hay là tính kiểm soát ấy. This should say POW, power. It used to be political, but it's not. Đây là political đấy. Anymore. Viết tắt của chính trị đấy. It's power now. Đây là kiểm soát này. S is usually the altruistic, S là người có and regulatory is usually the C. Cao đấy thì gắn với C. Theoretical, no correlation. Cái động lực lý thuyết không có liên quan. Động lực thẩm mỹ và lý thuyết thì đều không liên quan tới DISC. It is possible, for example, to be low regulatory but high C. Tính hoàn toàn có thể có tình huống là C cao nhưng mà cái động lực that's tension. Regulation lại thấp. Okay. That might be inner tension. Mâu thuẫn đấy, hay là cái áp lực cho chính cái con người đấy. And that can happen with any of these. There could be some tension. Hoặc ngược lại, nếu như mà chẳng hạn người altruism, tức là cái vị tha mà thấp nhưng tính S lại cao thì lại cũng bị mâu thuẫn. Hay ngược lại như thế cũng thế. Hoặc là đi thấp nhưng mà thích kiểm soát thì cũng là tự mâu thuẫn. Okay. Mâu thuẫn nội tại đấy. So now let's look at this one example real quickly. Và chúng ta sẽ nhìn tiếp. Okay. So
Tell me what you notice. Let's take a Nhìn look vào at đây. this. Vâng, các bạn thử nhìn vào cái sơ đồ này và cho biết xem các bạn nhận thấy điều gì ở đây. What values align with what disc styles and are supportive? Vâng, chúng ta sẽ What nhìn makes xem sense? là, tức là nhìn xem là cái phong cách DISC nào ở đây nó phối hợp với cả cái động lực lại mang tính hỗ trợ hay là để mang tính ai cao nhưng mà cá nhân thấp. The conflict here is the high I but low individual. Nice. High five. Good job. High five, chuẩn, đúng rồi đấy ạ. Gì nữa ạ? Okay, what's another one? Low D but high economic and high power. Nice. Good job. Đúng rồi đấy ạ. Vâng, rất tốt. Gì Very nữa? good. What else? What's supporting? Gì nữa? Thế còn hỗ trợ cái gì? High C, high S and high regulatory and high altruism and altruistic. Yeah, so high altruistic with high S. High S, yeah. And high C C with high regulatory. Yes. Tức là C cao hợp với cả cái quy tắc cao, rồi S cao thì hợp với vị tha cao. Very good. Yeah, high I but low individualistic. Yep, that's conflicting. Đúng rồi, đấy là mâu thuẫn. That is conflicting. Đến nữa. Tức là tự mâu thuẫn nội tại ấy, tức là cái hành vi của họ nó lại thể hiện trái với cả cái động lực bên trong của họ. Yeah, do they have a creative V? Yeah. Người này có chữ V sáng tạo không ấy nhỉ? No, they don't have, this one don't have V. But they asked that question. Yeah, that question here is now how to solve with the conflict, the conflicting. Right. Yes, and that's where a person needs to search to find balance. How do they satisfy both? Làm như thế nào để họ tự thỏa mãn được cả hai thứ đó? Thì họ phải đi So tìm this person để mà cân bằng. is a high I. Ví dụ nếu cái người high I nhưng mà lại vẫn muốn trở thành vô danh, tức là động lực thì lại vẫn là không muốn nổi trội ở trong đám đông. So is there a way for them to be social? Thì có một cái cách tức là họ sẽ but be autonomous gọi là in terms of doing things for bạn bè thân hay là thể hiện trong the cái mạng lưới nội tại của mình thôi, nhưng mà lại không trong công việc hoặc là trong ấy chỉ là thành viên của một nhóm chứ không phải là người. They might need to negotiate with themselves. Và thậm chí là đôi khi họ phải tự đàm phán với chính bản thân mình để lựa chọn cái gì. Same thing with their D, low D. Hoặc là tương tự như thế với cái người and their high economic. tính kinh tế lại rất cao, động lực kinh tế lại rất cao. They want a return on the investment. Thì họ sẽ muốn có một cái hiệu suất They're competitive. cao, rồi họ rất là hiếu thắng. But they're going to go about it in a really nice way. Họ, cái cách thức cạnh tranh của they're họ high S and low D. Là đi thì thấp mà S phải cao, ta vẫn phải quan tâm chăm sóc những người khác nữa. So they're not going to be forceful. Đấy, cho nên là đôi khi họ sẽ không thực sự mạnh mẽ. Sometimes they might still feel the conflict. We can't always fix the conflict. Tất nhiên không phải lúc nào chúng ta cũng sửa chữa được cái mâu thuẫn đấy. Sometimes we have to have a victory of the human spirit. Tức là cái tinh thần chiến thắng của con người thôi, tức là chúng ta sẽ tự quyết định là lúc nào chúng ta chiến thắng cái gì. For example, ví dụ, this person is high S. Người này có tính S rất cao. They don't like conflict. Họ không thích mâu thuẫn. They're low D. D lại thấp. They're high economic. They want a return on investment. Có một cái gọi là hiệu suất đầu tư cao. So, if they feel that they deserve a raise at work, họ xứng đáng với việc được tăng lương ở. It would satisfy this if they did, if they're competitive, because they're competitive.
But Tức là họ because sẽ of thể the hiện high là S, they're going nhưng mà to họ lại có tính S rất là feel cao, nhưng really họ vẫn thể hiện uncomfortable nhưng mà họ lại cảm thấy asking rất for the là không raise, thoải mái khi mà đòi hỏi phải được tăng lương. Và họ nỗ lực rất especially tốt nhưng mà họ lại không dám đòi hỏi. if Đặc their biệt boss is a là nếu high như D. mà chủ lại là đi cao nữa, tầng người boss lại là người đi They will cao, feel intimidated. thì họ sẽ cảm thấy rằng là gọi là cảm thấy tổn thương. But if they have courage Nhưng and nếu they như have mà a họ có cái can đảm, victory of the human họ spirit, có cái gọi là chiến thắng, tức là cái tinh thần chiến thắng của con người ấy, and people around them supporting them, và những người xung quanh họ thì lại hỗ trợ cho họ, they might build up the courage to thì go to họ sẽ that có đủ boss can đảm để and đi ask gặp for a raise. ông chủ đấy và đòi tăng lương, hay yêu cầu phải tăng lương. Now, even if they get the raise, Đúng rồi. that process is not ever Nếu going to như feel comfortable. các They'll bạn biết feel rằng là với tension. cái tình huống như thế này ấy, thì không có lúc nào mà họ cảm thấy thoải mái đâu, lúc nào họ cũng sẽ ở trong cái cảm giác phải căng và phải tự chiến đấu như thế. But Và để if tự they chiến get thắng bản the thân. raise, then their Nhưng nếu high như ở đây tôi thấy này economic là nếu như will be mà họ được tăng satisfied. lương thì khi đó họ sẽ trở nên hài lòng, satisfied, và lúc đấy thì họ lại trở nên thỏa mãn. Then they'll probably need to go have wine. Và rồi sau đấy có thể họ Feel sẽ phải đi better uống rượu vang để cảm thấy dễ chịu hơn, and hay to là celebrate because they got a ngồi raise. cùng với những người khác bởi vì là đã được tăng lương. Does that make Nó là sense? cả một cái cuộc chiến nội tại, nó là cả một cái cuộc chiến nội tại của mình. Tại vì bản thân nó đã mâu thuẫn một cách tự nhiên như thế rồi, thì họ phải tự chiến đấu thôi, tự đấu tranh, đúng rồi, trong từng tình huống một. That question is there any way to adapt DISC to balance with motivators, to become more suitable with motivators? Yeah, the idea is self-awareness. Ý tưởng ở đây là gì? Tức là thứ nhất là mình phải tự ý thức về bản thân mình trong mọi thời điểm đấy, mọi lúc mọi nơi. To know what is of most value to you. Gọi là cái nào là cái giá trị nhất đối với mình, đối với bạn. And then modifying your behavior và rồi điều chỉnh cái hành xử của mình, cái hành vi của mình in a way that satisfies those values cách mà để thỏa mãn as much as possible. Càng nhiều càng tốt. It's not always going to work perfectly. Tất nhiên là không phải lúc nào nó cũng hiệu quả một cách tối đa hay là hoàn hảo. But just knowing what you value most. Chỉ cần biết rằng là khi bạn coi trọng cái gì nhất. And knowing what your behavior tendencies are. Và cũng hiểu rõ được rằng là cái xu thế hành xử của mình là như thế nào ấy. Is a giant step. Thì đấy đã là một cái bước tiến khổng lồ để mà tiến tới start to live what you value most. If you didn't know any of that, bạn bắt đầu sống đúng với những cái giá trị mà bạn coi trọng nhất. Bởi vì nếu như mà bạn không biết điều đấy, bạn chưa chắc chắn về điều đấy, you might have a lot of confusion thì bạn sẽ có and rất not nhiều know which direction to go. Biết xem là mình sẽ phải đi theo hướng nào. So this gives you overall insight. Cái này ấy, thực sự cái test này nó sẽ cho bạn một cái thấu hiểu tổng thể. And from there you take baby steps. Và từ cái thấu hiểu tổng thể này thì bạn sẽ bước đi những cái bước rất nhỏ, baby step thôi, theo bước của cái đứa trẻ ấy. For big change overall. Để có được một cái sự thay đổi lớn về mặt tổng thể cho cuộc đời mình. Does that make sense? Mọi người có hiểu không ạ? Yes. Em hiểu cái chỗ này có đúng không ạ? Thế khi mà mình coi trọng, mình muốn cái gì và mình hành xử thế nào thì nó thay đổi, nó dẫn tới cái hành trình lớn so với
GIC cái hành xử của mình làm sao nó phù hợp với cái giá trị sống với cái giá trị như vậy. Mình có thể thay đổi cái GIC. Yeah, he confirmed his understanding here is that when he know about his value, or that means what his value the most, he will start to change or to adapt his behaviors with a small step, but that means he can change the behavior or his behavior in order to live truly with the value, with his value. Is that correct? Perfect. Đúng đấy. Chuẩn. High five. Awesome. Đúng. So this last slide, Vậy thì cái slide cuối cùng này ạ, I'm going to send the PowerPoint to you, but these are just guiding questions and a review of what we've talked about có cái slide này bằng tiếng Việt rồi đúng không ạ? and the things to focus on Trang cuối cùng này if you are coaching someone else cái câu hỏi mở or even yourself. khám phá tiếp, và chúng ta có thể đưa ra những cái cơ hội để chúng ta coaching cho người khác, hoặc chúng ta coaching chính mình nữa để cải thiện. Okay. So we have made it to the end of the presentation. You guys have done so great. Are your brains full? Phần kết thúc và kết thúc cái phần đào tạo Motivators ở đây rồi. Các bạn đã học vừa rồi rất là tốt. Các bạn có thấy não của mình đầy chưa? Yeah, full a lot. Yeah, overload. Okay, so here's what's next. Vậy thì đây sẽ là cái gì tiếp theo, các bước tiếp theo chúng ta sẽ phải làm ạ. So I'm going to send, as a matter of fact, I'm going to stop this recording.